Okay, let's start. So I'm going to review what we discussed last time briefly. Để bắt đầu thì tôi sẽ đi qua lại một số điều mà chúng ta đã học trong buổi hôm trước rất là nhanh chóng. So we started from the period of the exile and then how they returned back to Judea. Chúng ta đã đề cập đến cái giai đoạn mà dân Do Thái bị đi lưu đày và sau đó họ quay trở lại. Những người quay lại và những người không quay trở lại thì họ trở thành những người Do Thái lưu vong. Maybe about 5 to 10% of the exile came back, but the majority stay in the Babylon, and over time they just spread throughout the empire. Có khoảng 5 đến 10% dân số Do Thái đã quay trở về quê hương. Còn lại phần lớn thì họ đã ở lại Babylon và họ sinh sống ở tại đó và họ tản lạc ra khắp nơi. So we don't know how the synagogue started, but we think synagogue is very connected with the exiles because they live in Babylon. They need a place to meet. That's how the synagogue started. Và chúng ta cũng không biết là thực sự thì nguồn gốc của hội đường Do Thái đã bắt đầu từ đâu, nhưng mà theo như nghiên cứu và theo quan sát thì có lẽ nó bắt đầu từ cái giai đoạn bị lưu đày và kể từ thời điểm đó thì hội đường đã đóng một vai trò rất là quan trọng trong đời sống của người Do Thái. So over several hundred years, the diaspora Jews spread throughout empire. Also, the synagogue was spread over the entire empire over like 300 to 400 years. Và có lẽ là trong giai đoạn khoảng 100 năm thì cái chủ nghĩa Hy Lạp hóa nó đã diễn ra rộng khắp ở nhiều nơi, và trong cái thời điểm này thì hội đường Do Thái cũng bắt đầu phát triển và nó cũng được mở rộng trong rất là nhiều khu vực trong vòng khoảng 300 cho đến 400 năm. And next, we talk about the Samaritans. Judean people look down Samaritans because they're not a pure blood. They're very mixed. They're the descendant of mixed marriage. Và chúng ta cũng có nói đến người Seminary và họ đối với người Do Thái thì họ coi người Seminary là một cái dân tộc khác biệt chứ không phải là người Do Thái, và bởi vì là họ đã bị pha trộn với lại các dân tộc khác và họ có những cái phong tục khác của họ. Not just the mixed marriage, but the Samaritan also built another temple on the Mount Gerizim. They don't accept another temple outside of the Jerusalem. That's another reason why Judeans look down Samaritans. Và người Samari không những là bị coi là một cái dân khác, nhưng mà người Samari cũng đã tự xây một cái đền thờ riêng cho mình, nên là đấy là một cái lý do khác khiến cho người Do Thái họ rất là coi thường người Samari và họ không có chấp nhận cái đền thờ nào ngoài đền thờ chính ở Jerusalem. So after Alexander the Great, the Hellenism spread out throughout the entire empire over the several hundred years also. Và dưới thời gian trị vì của Alexander Đại Đế thì chủ nghĩa Hy Lạp hóa đã bắt đầu phát triển rộng khắp trên các khu vực này, đặc biệt trong giai đoạn năm 300 trước công nguyên. And the Hellenism changed literally everything. Like it is like their lifestyle. It was completely changed. Và chủ nghĩa Hy Lạp hóa đã thay đổi gần như là tất cả mọi thứ, mọi cái khía cạnh trong đời sống của con người đều bị thay đổi. Remember, it didn't happen just 1 or 2 years. It happened over many hundred years. It was like a continuous process. Và chúng ta nhớ là nó không phải là một cái điều diễn ra trong vòng 1 hoặc 2 năm, nhưng mà nó diễn ra trong nhiều trăm năm và nó là cả một cái quá trình diễn ra liên tục. See, Hellenism never replaced the local tradition, local culture. Instead, the Hellenism penetrated and then kind of like a intermixed with the local tradition and the local culture.
Và cái chủ nghĩa Hy Lạp hóa này thì nó không thay thế hoàn toàn văn hóa của địa phương, nhưng mà cái chủ nghĩa Hy Lạp nó đã tức là nó thấm nhuần, nó đang xen lẫn vào trong cái văn hóa và truyền thống của Do Thái. So after Alexander Great, the empire was divided, and then we talk about the two major forces, the Ptolemy and then Seleucus. Và sau cái giai đoạn trị vì của Alexander Đại Đế thì cái đế quốc này đã bị phân chia thành 7 khu vực khác nhau, và buổi hôm trước chúng ta đã nói đến hai cái thế lực đấy là Ptolemy và Seleucus. So from about the 300 BC to 200 BC, about the 100 years, the Israel was under the Ptolemy the control. Và trong vòng 300 năm thì Israel đã nằm dưới sự kiểm soát của Ptolemy. So during this period, the Hebrew Bible was translated into Greek, that is the Septuagint. Và trong cái giai đoạn này thì Kinh Thánh tiếng Hebrew đã được dịch sang tiếng Hy Lạp, và nó gọi là bản 70. So all those like the diaspora Jews now can read the Hebrew Bible in Greek. So that becomes the major their Bible, for the diaspora Jews. Và đối với những người Do Thái lưu vong thì bây giờ họ có thể đọc được Kinh Thánh bằng tiếng La Mã, và cái bản Kinh Thánh này trở thành một cái bản rất là phổ biến đối với những người Do Thái lưu vong trong thời điểm bấy giờ. So it lasts like next to 200 years, more than 200 years. So think about who reads like more, either Septuagint or the Hebrew Bible. Vậy thì trong cái giai đoạn khoảng 200 năm đó, chúng ta có thể suy nghĩ về câu hỏi là người ta sẽ đọc cái Kinh Thánh bằng tiếng Hebrew hay là Kinh Thánh bằng tiếng Hy Lạp nhiều hơn. There are lots of the diaspora Jews out there, so probably more people read, the Septuagint version of the Bible. Và bởi vì là cái số dân Do Thái lưu vong nhiều hơn số dân Do Thái gốc, nên là có khả năng là họ đã đọc cái bản tiếng Hy Lạp nhiều hơn. And from about 200 BC, now the Israel is under the control of the Seleucus kingdom. Và đến khoảng năm 200 trước công nguyên thì Israel bây giờ thuộc sự kiểm soát của vương quốc Seleucus. So this Seleucus kingdom pushed more Hellenism throughout their territory. So now the Judaism is under pressure. Now there is a, sort of, competition between the Hellenism and the Judaism. Và trong cái thời dưới sự cai trị của đế quốc Seleucus thì đế quốc này đã thúc đẩy cái sự phát triển của chủ nghĩa Hy Lạp nhiều hơn nữa xuyên suốt các khu vực, kể cả là các thuộc địa. Và trong cái giai đoạn này thì Do Thái giáo đã bị gặp thách thức, và lúc này giống như là phải đấu tranh và nó bị xung đột với lại cái chủ nghĩa Hy Lạp. So let's review the 5 very unique characteristics of Judaism, because this is very important. Và chúng ta cũng sẽ xem lại 5 cái đặc điểm khiến cho Do Thái giáo rất là độc đáo, bởi vì đây là những cái lý do quan trọng nhất. So the first is monotheism, which is a single God. The second is a single temple, because there's only one God. So they believe that God actually dwelled in this temple. Điều đầu tiên đấy là chủ nghĩa độc thần, họ tin là chỉ có một Đức Chúa Trời thôi. Thứ hai là một đền thờ, bởi vì là chỉ có một Đức Chúa Trời, và họ thực sự tin là Chúa tức là Chúa ở trong cái đền thờ này. And they also have a very special day and festivals throughout the years, and then they don't work for that days. Và họ cũng có những cái ngày nghỉ và những cái kỳ lễ quan trọng ở trong năm, và trong những cái ngày đó thì họ sẽ không có làm việc. And they also performed the circumcision, and then they had a special diet. Và họ cũng là những người thực hiện sự cắt bì, và họ có cái chế độ ăn uống đặc biệt. And right, so
From the Maccabees, we discussed how the Seleucus kingdom pushed, how they challenged the Judaism. Và buổi trước khi mà chúng ta xem trong cái sách Maccabi thì chúng ta có thấy là cái đế quốc Seleucus họ đã thách thức Do Thái giáo, truyền thống của Do Thái giáo như thế nào. So they forbid the sacrifice in the temple, and then they forbid special days, Sabbath, and the festivals. And also they try to build the shrine for idols. And then they said circumcision is not allowed also. Họ cấm dâng thực tế lễ thiêu và họ cấm các ngày lễ trọng thể, các ngày sa bát. Họ cũng bắt người Do Thái phải thờ các thần tượng khác và họ không cho dân Do Thái thực hiện sự cắt bì. So basically, all the major distinctives of the Judaism are coming under attack. Okay, and then that was a king's order. So if you don't follow, you're gonna die. That's what they're saying. Vậy nên tất cả những cái nét đặc biệt chính của Do Thái giáo đang bị tấn công, và bởi vì đó là lệnh của vua nên nếu như ai không tuân lệnh thì người đó sẽ bị chết. So how did the Jewish people respond? Like one extreme, actually, they love to follow the king's order, so they change back to like the pagan, Vậy thì người Do Thái họ đã phản ứng như thế nào trong cái giai đoạn đó? Thì có một cái có một cái bộ phận cực đoan là họ theo hướng họ yêu thích những cái sắc lệnh của vua, và họ đã thay đổi những cái thói quen, thay đổi những cái phong tục của mình để mà làm theo những cái yêu cầu của vua. And the Maccabee actually talk about, like I said, the gymnasium, like they even built the gymnasium in Jerusalem. Và trong Maccabi này thì họ cũng có nói đến việc là họ đã xây một cái phòng tập thể hình ở tại Jerusalem. You know, the gymnasium in the Greek culture is not just a physical training center. Actually, it comes with a bathhouse in other places. Và chúng ta cũng hiểu là đối với người Hy Lạp thì cái phòng tập thể hình không chỉ là nó mang cái tính chất rèn luyện sức khỏe thể chất, nhưng mà nó cũng có đi kèm với lại ví dụ như là những cái nhà tắm. And then nearby, you can find something like a library too. So it's not just like a physical, but also it's for like a mentally, training. So it comes with the sort of the complex, in other cities. Và ở xung quanh đấy thì nó cũng có các thư viện, như vậy thì họ không chỉ tập trung vào cái phần về thể lực, nhưng mà họ cũng tập trung cả về cái phần về trí lực nữa, nên là nó giống như là một cái khu phức hợp và nó có nhiều cái thành phần ở trong đó. See, I told you the Hellenism changed the lifestyle. It's just not just one or two, just style. It actually it changed your lifestyle. So think Và about like the gymnasium as a sort of the brand new shopping center in our days. và tôi đã có đề cập là cái chủ nghĩa Hy Lạp hóa này thì nó đã ảnh hưởng đến nó đời sống của mọi người tất cả các khía cạnh, và như vậy chúng ta cũng có thể hình dung giống như ngày nay chúng ta có một cái khu phức hợp, cái khu mua sắm phức hợp ấy. So let's say there's a new shopping center near your town, right? And then very fancy and then very nice. And it could change your sort of, shopping style. Giả sử là có một cái trung tâm thương mại mới mở ở gần khu vực của chúng ta, nó rất là hoành tráng và rất là đẹp, thì như vậy nó sẽ ảnh hưởng đến cái phong cách mua sắm của chúng ta cũng sẽ thay đổi. So when this like a cultural influence comes into the Jerusalem, actually many people, I mean, I don't know how many, but some people are willing to compromise their faith. They just left Judaism and then they willingly accept Hellenism. Và trước cái sự ảnh hưởng của chủ nghĩa Hy Lạp hóa này thì có một số người Do Thái, tôi không biết cụ thể là bao nhiêu, nhưng mà họ đã sẵn sàng thỏa hiệp niềm tin của mình, họ từ bỏ niềm tin Do Thái và họ tham gia các cái tập tục mới này. Interestingly, even though they
stop practicing the Judaism, they think still there are the Jewish people because they are born as a Jewish. Nhưng mà rất thú vị đấy là mặc dù họ từ bỏ những cái tập tục và cái nghi thức tôn giáo Do Thái, nhưng mà họ vẫn nghĩ họ là người Do Thái bởi vì là họ sinh ra vốn dĩ đã là người Do Thái rồi. So this is one of the extreme liberal cases, and then we're going to talk about the other very like a conservative cases. Như vậy thì chúng ta đã nói đến cái khía cạnh là cái học thuyết tự do, và chúng ta cũng sẽ nói về một cái học thuyết khác, nó sẽ mang tính chất bảo thủ hơn. So it was the year 167 BC, and then now king sent the officers to the town of Modane. It's a kind of small town, and to make a kind of sacrifice. Năm 167 trước công nguyên thì các chức sắc của vua đã đến thành Modin. Đây là một cái thành khá là nhỏ và bắt họ dâng sinh tế. And they also invited many people from other region of Israel. Và họ cũng mời nhiều người ở các khu vực khác của Israel đến đây. So in this town, there was a local priest named Matthias, and then their family also called into the place. Và ở tại cái thành Modin này thì có một người tên là Matthias, và gia đình ở đây là cái người thầy tế lễ ở tại khu vực địa phương này, và gia đình của ông cũng được mời đến đây. So the king's officer spoke to the Matthias as follows: "You are a leader, honored and great in this town, and supported by sons and brothers. Now be the first to come and do what the king commands." Basically, then just make a sacrifice. Và các chức sắc của vua nói với lại Matthias như sau: ngươi là người lãnh đạo được tôn trọng và vĩ đại ở thành này, và được các con trai và anh em người ủng hộ. Vậy bây giờ hãy là người đầu tiên đến và làm những gì vua ra lệnh, tức là hãy đến đây và dâng việc tế lễ theo như lệnh của vua. So if you do that, then you and your son will be numbered among the friends of king, and you and your sons will be honored with the silver and gold and many gifts. Và khi mà ngươi và các con ngươi làm như vậy thì sẽ được kể là bạn của vua, và ngươi và các con trai sẽ được ban cho bạc vàng và nhiều phần thưởng. Basically, they just like offer very attractive the reward, right? If you just do the sacrifice for me, and we'll give you like this much gold, and then you'll be honored in the kingdom, something like that. Và về cơ bản thì họ đang đưa ra những cái phần thưởng rất là hấp dẫn, và nếu như mà Matthias và gia đình của ông hãy cứ dâng tế lễ cho ta, hãy làm theo lời của ta, thì các ngươi sẽ được coi trọng, sẽ được tôn trọng trong cả vương quốc và nhận được rất là nhiều bạc vàng. So this is what Matthias said. Even if all the nations that live under the rule of king obey him and have chosen to obey his commands, every one of them abandoning the religion of their ancestor, I and my sons and my brothers will continue to live by the covenant of our ancestors. It sounds like a Joshua, isn't it? Và đây là cái lời đáp lại của Matthias. Ông nói rằng ngay cả khi tất cả các quốc gia ở dưới luật pháp của vua vâng lệnh vua và chọn làm theo mệnh lệnh của vua, thì khi mà tất cả mọi người từ bỏ tôn giáo của tổ phụ, ta và các con trai và các anh em của ta sẽ tiếp tục sống theo giao ước của tổ phụ ta. Thì chúng ta nghe khá là giống như là những điều mà Joshua công bố, đúng không? So when Matthias finished his speaking, a certain Jew came forward to offer sacrifice on the altar. I don't know who this person, but certain Jew came forward. Sau khi mà Matthias đã khước từ vua, thì có một người Do Thái đã đi đến để dâng tế lễ tại bàn thờ ở Mô-đê-in. Tôi không biết là cụ thể đây là người nào, nhưng mà chỉ có ghi chép là một người Do Thái đã đến.
So when Mattathias saw this happening, he burned with the zeal, and basically he ran and killed that person on the altar. Và khi Mattathias nhìn thấy điều đó thì lòng ông rất là nóng cháy và ông đã chạy đến để giết cái người dân tế lễ kia ở tại chính bàn thờ đó. So also he killed the king's officer. So this is the beginning of the revolt. Và cùng lúc đó thì ông cũng giết viên quan của nhà vua, thì đây là cái khởi đầu của cuộc nổi dậy. But unfortunately, the Mattathias just died quite soon after the revolt began, and then the leadership was given to his five sons. Nhưng tuy nhiên thì Mattathias đã chết không lâu sau khi cuộc nổi dậy bắt đầu, và lúc này thì quyền lãnh đạo được trao lại cho 5 người con trai của ông. And then the third son, the Maccabee, succeeded his father as a sort of the leader. Và người con trai thứ năm, người con trai thứ ba của ông đã là người kế tự cái công cuộc của cha mình. So this Maccabean war continued about 3 years, and then on the it's like in 164 BC, actually they uh, captured the the temple, so they dedicated it a temple that became the Hanukkah. Và cái cuộc nổi dậy của gia đình Maccabee đã diễn ra trong vòng 3 năm, và họ cũng đã chiến thắng bằng cái sự đánh dấu, đấy là vào năm 164 trước công nguyên thì họ đã giành lại được đền thờ, và họ đã dâng cái đền thờ cho Chúa. So he is the Judas Maccabees. The Maccabees is a nickname, and then his family called the Hasmonean because their ancestor's name is a Hashimon. Và đây là hình ảnh của Judah Maccabeus, thì biệt danh của ông là Maccabee, thì gia đình này có cái tên chính xác hơn đấy là Hasmonean, và xuất phát từ tổ phụ của họ là tên là Hasmon. But a few years later, this Maccabee died in the battle. That was 160 BC. Nhưng chỉ một vài năm sau thì Maccabee đã chết trên chiến trận, đấy là vào năm 1600 trước công nguyên. And then now the leadership goes down to the brothers. Okay, there's four other brothers. Và bây giờ thì quyền lãnh đạo được trao lại cho những người anh em, một người trong số 4 người còn lại. Ba người So còn the lại. next one was the Jonathan, but he established himself as a high priest and a kind of like a civil ruler. Và lúc này thì người lãnh đạo là Jonathan Alphonse, và ông tự cho mình là thầy thượng tế và người cai trị nhân dân. Remember, this family was the local priest. They're not the family of the high priest. Và chúng ta nhớ là gia đình này vốn dĩ chỉ là những người thầy, những các thầy tế lễ thông thường thôi, ở tại địa phương, chứ họ không phải là dòng dõi thầy thượng tế. However, they claim themselves as a high priest. Nhưng tuy nhiên thì họ tự cho mình là thầy tế lễ cả, thầy thượng tế. Obviously, they cannot be a legitimate high priest. Okay, the high priest should be the family of Zadok. Và về cái mặt luật pháp thì họ sẽ không phải là thầy tế lễ cả được, và nếu như mà xét theo luật thì thầy thượng tế thì sẽ chỉ xuất phát từ gia đình của Sa đốc thôi. And then also it says a civil ruler. It's not like a title of the king, but it sounds like a king. Và họ cũng tự cho mình một cái danh hiệu là người cai trị nhân dân, thì nó không phải là họ xưng vương, nhưng mà nghe nó cũng khá giống là họ coi mình là vua. You know, like they perform like a king's role, but they cannot call themselves as a king because the law does not permit. You know, the person cannot be high priest and the king at the same time.
Và họ thực hiện những cái công việc của một vị vua nhưng họ không thể tự xưng mình là vua được, bởi vì là theo luật pháp thì luật pháp Do Thái không có cho phép một người thầy, tức là một người vừa là thầy tế lễ mà vừa là vua đồng thời. Because the Jewish law demanded that the high priest must be free from the blood on their hands. Okay, so they cannot be any military type of the person. Bởi vì là luật Do Thái yêu cầu thầy thượng tế phải là người mà tay họ không có đổ huyết, nên là họ bắt buộc không không thể là một cái nhân vật nào đó ở trong quân sự được. So after all those brothers, now the it goes to the next generation, and then the first one we're gonna see is it John Hyrcanus first. Vừa nãy thì chúng ta đã xem tức là những cái quyền cai trị đang thuộc về những người trong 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 số mấy anh em. Bây giờ thì nó đã chuyển qua một cái thế hệ khác và chúng ta sẽ cùng xem đấy là John Hyrcanus. So he became a king about like 134 BC, and then under the Hyrcanus, the Israel finally became independent. Now it became the independent country. Và John Hyrcanus đã cai trị từ năm 1300 từ năm 134 trước công nguyên, và về căn cơ bản thì dưới cái sự cai trị của John thì Israel lúc này đã là một cái quốc gia độc lập. So here on the left side on the map, that the green area is the sort of the territory when he became a king. It's a kind of small land. Và chúng ta có thể thấy cái hình ảnh ở bên tay trái thì cái khu vực mà màu xanh đấy chính là vương quốc sau tức là khi khi mà bắt đầu ông ấy cai trị và ông ấy giành được độc lập thì vương quốc này nó chỉ ở trong khu vực màu xanh thôi, thực ra nó cũng khá là nhỏ. So one of his achievement was that he expanded the territory. Và một trong những cái thành tựu của ông đó là ông đã mở rộng vương quốc. So first he conquered to the south. It's called the Edomay. It is the sort of the Edom territory here. Và đầu tiên là ông đã mở rộng lãnh thổ về phía nam, và khu vực này được gọi là Edome hay còn được gọi là Edom. So after he conquered the Edomay, and then he forcefully circumcised all the male, and then they follow the Jewish tradition. So now, so that they can be a Jewish. Và điều đầu tiên ông làm sau khi mà chinh phục được cái khu vực Idume này, đấy là ông đã cắt bì tất cả những người nam ở tại cái khu vực này và để khiến họ chính thức trở thành dân Do Thái. Remember that the King Herod was the Edomite. Và chúng ta cũng nhớ là vua Herod là người Idume. So now later we'll see how the King Herod appear as a sort of the Jewish. Và về sau thì chúng ta cũng sẽ xem là vì sao vua Herod lại xuất hiện là một nhân vật tức là người Do Thái. And then later he conquered the Samaria, and then he basically destroyed the Samaritan temple first. Và sau đó thì ông cũng đã chiếm khu vực Seminary, và điều đầu tiên ông làm đó là phá hủy đền thờ Seminary. Remember, the Samaritan, cherished their own temple, and Jewish people hate it. So now they destroyed it. You see that there's sort of the conflict between the Samaritan and then Judean Jewish over their practice. Và chúng ta biết là người Samari thì họ coi trọng cái đền thờ Samari của mình, và người Do Thái thì họ rất là ghét cái điều đó, nên là trong cái thời điểm này thì cái mâu thuẫn đấy cũng được giải quyết bằng là những cái cuộc cái sự phá hủy về đền thờ này nữa. Remember the one story that like when Jesus visited the Samaria,
and he met the lady, the Samaritan lady. Ta nhớ câu chuyện khi mà Chúa Giêsu đến khu vực Samari và Chúa gặp người đàn bà Samari. You remember that the Samaritan lady asked Jesus, like, our ancestors say we should worship on the Mount Gerizim, but the Israel, the Judean Jewish says that they should worship at the Jerusalem. So this is their sort of the cultural background. Và chúng ta cũng nhớ điều mà người đàn bà Samari này chia sẻ đã nói với Chúa Giêsu là người tổ phụ chúng tôi thì dạy rằng phải thờ phượng Chúa ở tại đền thờ Samari, còn người Do Thái thì thờ phượng Chúa ở tại đền thờ Jerusalem. Vậy nó cũng là những cái bối cảnh về về văn hóa, về truyền thống ở tại cái khu vực này. So this is the coin made by the John Hyrcanus. Remember that if the country is not independent, you cannot make your own coin. But now under the Hyrcanus, the country became independent. So now they can make the coin. Và đây là cái đồng xu dưới thời của John Hyrcanus. Chúng ta nhớ rằng nếu như mà một quốc gia không phải quốc gia độc lập thì họ không thể nào tự đúc đồng tiền riêng của mình được. Nhưng bây giờ thì họ đã được độc lập rồi nên là họ đã có thể đúc đồng xu riêng của mình. And here it says the high priest and then the council of the Jews. Again, he called himself as a high priest, and then also the council of the Jews. It's like a title of the king. It's not king title, but similar. Ở trên đồng xu này thì có khắc và một lần nữa thì ông này John Hyrcanus đã tự gọi mình là thầy thượng tế và là kiểu người cai trị của dân Do Thái. So as I said, the Jewish law did not permit this priesthood and then kingship as a united positions. So there is an opposition from the leaders. Và như tôi có nói rằng trong luật pháp thì không có cho phép chức thầy tế lễ và nhà vua hợp nhất lại như thế này, nên là đã có những cái sự phản đối từ những người lãnh đạo. So when Josephus described the Jewish people's reaction against this priesthood and then kingship united, he talked about the three different sects: Pharisee, Sadducee, Essene. Và theo như Josephus, khi mà ông nói về cái phản ứng của những người lãnh đạo khi mà cái chức thầy tế lễ và cái chức nhà vua nó trở thành một như thế, thì ông gọi là người Do Thái đã chia ra làm ba cái trường phái. Thứ nhất là Pharisee, thứ hai là Sadducee và thứ ba là Essene. So we don't know when actually they started, but this is the first time appear in the written record, okay, by the Josephus. But if they may exist even before this time, but this is the first time ever recorded in the written history. Chúng ta không biết là thực sự cái sự phân chia này đã bắt đầu từ bao giờ, nhưng mà theo như cái ghi chép của Josephus, tức là đây là cái tài liệu đầu tiên mà ghi chép được, thì cái thời điểm này là lúc mà chúng ta thấy ba cái trường phái này xuất hiện. So this is the excuse of the John Hyrcanus, why he take the both title, high priest and the king. He says this is only temporary, okay, until the prophet arise and then tell us, like, who's going to lead the country. So he said this is a temporary. Đây là cái lời bào chữa của John Hyrcanus, tức là ông nói rằng ông làm vậy chỉ là tạm thời thôi, cho đến khi mà có một vị tiên tri xuất hiện để giải phóng dân tộc theo sự dẫn dắt của Chúa, chứ không phải là mãi mãi. So this is what the Pharisees said. No way. They challenged his right to serve high priest. Basically, he cannot be a high priest. Đối với người Pharisee thì họ nói rằng không đời nào, và họ thách thức cái quyền làm thầy thượng tế của ông, và họ không chấp nhận ông là một người thầy thượng tế.
And Sadducees says, oh no, we support you. You become a high priest, we welcome you. Đối với người Sadducee thì họ nói là chúng tôi ủng hộ ông và nếu như ông trở thành thầy thượng tế thì chúng tôi rất là vui về điều đó. The Essenes says, oh, we don't even want to see you. We hate you, so we're going to just separate ourselves. We're going to go away from you. So they go, they don't, face to each other. They just go somewhere. Và người Isin thì họ nói rằng chúng tôi không muốn thấy ông, tôi rất là ghét ông và chúng tôi sẽ tự tách tự tách ra khỏi. Nên là người Isin thì họ họ rời đi chỗ khác và họ không có ở gần cái khu vực này nữa. And then John Hyrcanus first became Sadducees, obviously, right? Because they support him. So they love to, he so loved to be Sadducee. Và sau đó thì John Hyrcanus đã trở thành người Sadducee. Đấy là một điều rất là hiển nhiên bởi vì là người Sadducee là người duy nhất ủng hộ ông nên là ông đã trở thành một phần ở trong bộ phận này. And in return, the Sadducees now took control of the temple. Và They become an authority of the temple. và bây giờ thì đến lượt người Sadducee đã kiểm soát đền thờ và họ họ là người lãnh đạo của đền thờ. Actually, people don't like it, but there's no other choice because if they want to sacrifice on the temple, they had to accept it. Và đối với người dân thì họ không có một lựa chọn nào khác ngoài việc chấp nhận bởi vì là nếu như mà họ chấp nhận thì họ sẽ được đến để thờ phượng ở tại đền thờ này. So we don't know how what's the origin of the Sadducee, okay? But we think that they are connected with the sort of the Zadok family. Chúng ta cũng không biết nguồn gốc thực sự của cái tên Sadducee này là từ đâu nhưng mà nó thường được nghĩ là có cái mối liên hệ với lại gia đình Zadok. And then apparently the Sadducees were kind of like a wealthy priest. They are from the wealthy family. Những người Sadducee thì đa phần họ đều là các thầy tế lễ giàu có, họ xuất phát từ những gia đình giàu có. But not every priestess were the Sadducees, okay? Only some priests were the Sadducees, but many others just were regular priests. Không phải là tất cả các thầy tế lễ đều là người Sadducee nên chỉ có một số thôi, một bộ phận các thầy tế lễ đã trở thành người Sadducee. And also after the coming of Rome, they encouraged collaboration with the ruling power, like Rome. So they are kind of like try to control the power all the time. Và sau khi mà có sự xuất hiện của La Mã thì họ đã khuyến khích cái sự cộng tác với lại các thế lực cầm quyền và như vậy thì họ rất là quan tâm đến việc họ phải duy trì cái quyền lực của mình. But after the temple destruction at the 7 AD, the Sadducees' influence on the Jewish religious life just stops. There's no more influence. Nhưng vào năm 70 sau công nguyên, sau khi mà đền thờ bị phá hủy thì cái sự ảnh hưởng của người Sadducee đến đời sống tôn giáo của Do Thái đã dừng lại, họ không còn ảnh hưởng nữa. How about the Pharisees? Like again, we don't know how the name Pharisee derived, but people think it is from the parush, meaning it's like either separate or interpret. Đối với người Pharisee thì sao? Thì một lần nữa chúng ta cũng lại không biết rõ nguồn gốc của cái tên Pharisee, nhưng mà nó thường được xuất phát từ cái từ parush theo tiếng Hebrew và nghĩa của nó là tách biệt hoặc là cũng có nghĩa là thông giải. And then Pharisees become a leaders of the synagogue. Okay, this is not just over. I mean, it's not just happened, year or two. It was the tradition over many 100 years. Và người Pharisee là những người lãnh đạo hội đường Do Thái thì cái điều này một lần nữa nó đã là truyền thống
hàng trăm năm rồi chứ không phải là cái sự lãnh đạo trong một vài năm. So when we talk about those the Pharisee and then synagogue, there's another thing which is that the oral Torah is important. Và khi chúng ta nói về người Pharisee và hội đường Do Thái thì có xuất hiện thêm một yếu tố nữa, đấy là kinh Torah truyền miệng. Đây là một cái phần cũng quan trọng. So there is a written Torah, which means the first five books of the Old Testament, from Genesis to Deuteronomy. That is the written Torah. Có một cái tức là có cái kinh Torah được viết tay, tức là ngũ kinh. Trong kinh thánh chúng ta có 5 cái sách đầu tiên, từ sáng suốt Lê Dân Phục thì nó sẽ là 5 cái sách, khi mà được viết xuống thì nó gọi là cái ngũ kinh, cái bản được viết tay. Let's go back to the exile period again for this discussions. Để mà thảo luận thêm về phần này thì chúng ta hãy quay trở lại trong cái giai đoạn lưu đày. You know, before the exile, it was the temple authority, which teaches their Torah. Và trước khi mà bị lưu đày thì có cái quyền lực thuộc về đền thờ, là thẩm quyền của đền thờ. Đấy là nơi mà họ dạy kinh Torah. But in Babylon, there's no temple. I mean, initially, maybe there was a priest. So the priest, the scribe may, do that work. But later, there's no temple. How do they, continue their education? Và khi mà bị lưu đày ở tại Babylon thì không có đền thờ. Nhưng tuy nhiên những người bị lưu đày lại là đa phần là những người thầy tế lễ hay là những chuyên gia kinh luật. Vậy thì làm thế nào để họ có thể duy trì được cái sự dạy dỗ về kinh luật? So they built the synagogue and then they start to meet. Và vì thế nên họ đã xây dựng nên các hội đường Do Thái và họ bắt đầu gặp gỡ ở tại đây. So what do they do at the synagogue? Thế thì ở tại hội đường họ đã làm gì? They cannot sacrifice animal. That's for sure. They never sacrifice any animal in the synagogue. Và chắc chắn là ở tại hội đường thì họ không thể nào dâng tế lễ được, dâng những cái con sinh tế. They only did two things. One is the study, the word, and the second was the prayer. Và ở tại hội đường thì họ chỉ làm hai việc thôi. Thứ nhất là họ nghiên cứu về lời Chúa, và thứ hai là họ cầu nguyện. After exile, the Jewish people start to think like, what happened? What did they do wrong? So they became, the exile. Và sau khi mà được giải phóng, sau khi mà được quay trở về quê hương thì những người Do Thái này họ suy nghĩ là tại sao họ lại phải bị lưu đày như thế. And they realized that they did not keep the commandment. They did not follow the law. Và họ nhận ra là họ đã không có giữ những điều răn, họ không có làm theo luật pháp. So to prevent the future exile, like the exile never happen again, so that they decided like they have to know the law and then they have to keep the law. Nên là họ nghĩ rằng để mình không phải bị lưu đày lần nào nữa thì họ đã cố gắng để giữ luật pháp và làm theo luật pháp. So that became the center of the synagogue. Like you say, study the law and then teach the law. And probably the elders started, but later it goes to the Pharisee. Và đó là cái trọng tâm của hội đường, tức là họ dạy luật pháp và họ thực hiện theo luật pháp, và từ đó dần dần nó bắt đầu là có thể bắt đầu từ những người trưởng lão là những người giảng dạy luật pháp, và dần dần họ trở thành những người Pharisee. So what do you mean to study the law? I mean, what does that mean?
like we have the written Torah, Genesis to the Deuteronomy, but you need to interpret the meaning of the verse there. Vậy thì cái việc mà nghiên cứu luật pháp có nghĩa là gì? Chúng ta có ngữ kinh được cái bản viết thì bắt đầu từ sáng thế ký cho đến phục truyền luật lệ ký. Và như vậy thì cái việc nghiên cứu về luật pháp có nghĩa là phải có những người thông dịch lại những cái câu kinh thánh này có nghĩa là gì. So the law says that you should keep the Sabbath. You should not work on the Sabbath. But what does that mean? Not work on Sabbath. What is work? What is not work? Ví dụ ở trong luật pháp có nói rằng phải giữ ngày sa-bát và không được làm việc trong ngày sa-bát. Như vậy thì sẽ hiểu như thế nào, công việc nào, cái gì là công việc, cái gì không phải là công việc. So that is the interpretation. And then that's what the Pharisees actually did. They had an authority over the interpretation of the Torah. Và cái việc mà định xác định xem lời Chúa nói gì thì nó chính là cái việc thông giải kinh thánh, và đó là công việc và nó thuộc về thẩm quyền của người Pharisee. Người Pharisee có thẩm quyền trong việc giải nghĩa hoặc là thông dịch kinh thánh. Right. So how Jewish respond to the Hellenism? There was the Josephus talk about the 4 different things. Và phản ứng của người Do Thái đối với chủ nghĩa Hy Lạp hóa là như thế nào? Thì Josephus có đề cập đến 4 cái sự khác nhau. So Sadducees basically accept the Hellenism. They welcome the Hellenism. Người Sadducee thì họ chấp nhận cái chủ nghĩa Hy Lạp hóa và họ chào đón những cái văn hóa đó. The Pharisees try to limit the amount of the influence of Người Hellenism. Người Pharisee thì họ cố gắng nhất có thể để hạn chế cái sự ảnh hưởng từ văn hóa Hy Lạp này. It seems they actually don't like at all, so they just go into the wilderness and then they build their own community. Đối với người Isin thì họ không có thích điều này nên là họ tách biệt mình ra, họ đã rút vào đồng vắng, họ rút vào sa mạc. And finally, there was a zealot, and then they try to physically fight against the Hellenism. Và cuối cùng đấy là người Zealous thì họ không thích và họ đã đấu tranh về gọi là họ sẵn sàng chiến đấu để chống lại cái chủ nghĩa Hy Lạp hóa này. And after the John Hyrcanus, his son, the Aristobulus, first became a king. Now he called himself officially king. Và sau giai đoạn của John Hyrcanus thì bây giờ con trai của ông là Aristobulus đã kế vị, và lúc này thì ông chính thức gọi mình là vua. Like it's kind of interesting because Aristobulus is not a Jewish name. It's a Greek name. Và có một điều đáng chú ý đấy là Aristobulus không phải là một cái tên Do Thái, nó là một cái tên Hy Lạp. Remember, this family started a revolt because they were against the Hellenism. However, now this person has a Greek name. Chúng ta nhớ cái khởi nguồn của cái gia đình Maccabees này, đấy là họ đã nổi dậy để chống lại cái chủ nghĩa Hy Lạp hóa. Nhưng mà bây giờ đến cái giai đoạn này thì gia đình của họ lại mang một cái tên Hy Lạp. He was only he was a king only for 1 year from the BC 104 to 103, but he did one thing very important. Ông trị vì chỉ trong vòng 1 năm thôi, từ năm 104 đến 103 trước công nguyên, nhưng ông đã làm được một điều rất quan trọng. What he did is he conquered the Galilee. Đó là ông đã chinh phục khu vực Galilee. Remember, the Samaria or Galilee, both of them are the territory of the northern Israel.
However, the Judean Jews treated Samaria and Galilee differently. Chúng ta cũng nhớ là đối với người tức là đối với Israel thì Samari và Galilee đều là hai cái khu vực ở phía Bắc. Nhưng mà cái cách đối xử của người Do Thái, người Juda đối với người Samari và đối với người Galilee lại rất là khác biệt nhau. What happened is that after he conquered the Galilee, he began to move Jewish people to Galilee. So now they established the new Jewish colony. Và sau khi mà ông đã chinh phục được Galilee thì điều ông làm đấy là ông bắt đầu đưa người Do Thái đến khu vực Galilee này để định cư và biến Galilee trở thành một cái thuộc địa của Do Thái. So the question is like whether the Galilee is really the Holy Land. You know, is it really like the same level as a Judean or not? Về một câu hỏi đặt ra là liệu Galilee có phải là một cái vùng đất thánh hay không? Tức là nó có ở trong cái vị trí bình đẳng như là khu vực Juda hay không? So it was about year 100. So until when the Jesus came, only like 100 years of history. The Galilee, you know, as a Holy Land is only 100 years. Và cái thời gian mà Galilee được coi là vùng đất thánh thì tức là nó diễn ra trong vòng khoảng 100 năm cho đến khi mà có sự xuất hiện của Chúa Giêsu. So this map shows where the Jewish settlement, the border was. So basically, this area we think is a mainly Jewish settlement. Trong cái khu vực chúng ta thấy là nó có cái đường biên giới ở trong cái bản đồ này thì cho chúng ta thấy được cái nơi này được coi là phần lớn những người Do Thái đã định cư ở tại đây. So here you see all this in Nazareth and then Cana and Capernaum. There's a Bethsaida, like all those, like, you know, the famous place in the Bible shown here. Và trong khu vực này thì như vậy chúng ta thấy được những cái tên rất là quen thuộc ở trong Kinh Thánh như là Nazareth, Cana, Capernaum hay Bethsaida. So how do we know this area is really like the Jewish dominant settlements? What's Vậy the thì evidence? làm thế nào để chúng ta biết được là cái khu vực này thực sự là chủ yếu là những người Do Thái đã định cư ở tại đây và đâu sẽ là bằng chứng? At first, you should not be able to find the pig bone, okay, because Jewish did not eat the pig. So if you can find the pig bone, that's not the Jewish settlement. So that's the first thing. Like, you should not find any pig bones. Điều đầu tiên đấy là nếu như mà chúng ta tìm được cái xương lợn ở khu vực nào thì ở nơi đó không phải là cái khu vực định cư của người Do Thái, bởi vì người Do Thái họ không ăn thịt lợn. Nên đó là And bằng that's chứng what đầu tiên. happened. That's what happened. They could not find any pig bone around this time. Okay. Và như vậy thì đấy là cái bằng chứng đầu tiên. Họ không có tìm được cái xương lợn nào ở khu vực này trong cái thời gian đó. And there are another three things we're going to talk about. The first thing is the limestone vessels. Second is a ritual bath on the right side. This is the picture. And then the third is a ashuris, which is it's a container of the bone. Và có 3 bằng chứng nữa mà chúng ta sẽ đi kỹ hơn. Đấy là điều đầu tiên đấy là các bình bằng đá. Thứ hai là các bể tắm nghi lễ như hình ảnh mà chúng ta có thể thấy ở bên tay phải. Và thứ ba là cái dương đựng hài cốt theo cái hình ảnh bên tay trái. So in the book of John, chapter 2, verse 6, it talks about the miracle at Cana. Jesus turned water into wine. Và trong sách Giăng 2 có nói về phép lạ ở tại Cana khi mà Chúa Giêsu đã hóa nước thành rượu. It says that the water was in 6 stone jars for the Jewish rites of purification.
Và trong này còn nói rằng ở nước ở trong 6 cái vại bằng đá dùng cho tục lệ tẩy sạch của người Do Thái. So what is the stone jar for the purifications? Vậy thì cái vại bằng đá dùng cho tục lệ tẩy sạch của người Do Thái là gì? So this one shows the stone vessels or the stone jar. There are, like I say, this is for the food washing. Okay, the bigger container is for the food washing. Và đây là một vài cái hình ảnh mà chúng ta có thể thấy những cái bình bằng đá. Bình lớn nhất chúng ta thấy nó là cái bình dùng để rửa chân. And then you see there's like a small cup and with the two handles. This is for the washing hands. Và chúng ta thấy có một cái cốc nhỏ hơn, nó có hai cái tay cầm, thì đây là cái cốc dùng để rửa tay. So it's like around the first century BC and the first century AD, this kind of like a purity law was, observed very strictly, and they had to do some kind of the purification rite daily. Và trong cái giai đoạn từ năm 100 trước công nguyên cho đến năm 100 sau công nguyên thì những cái luật lệ tẩy sạch này đã được giữ rất là nghiêm ngặt, và thường là họ sử dụng hàng ngày, họ làm theo hàng ngày luôn. But the thing is, this is made of stone. Remember the stone jar? It has to be made of stone. Nhưng tuy nhiên có một điều quan trọng, đấy là những cái đồ vật này phải được làm từ đá. And it was kind of like a new business at the time. But the question is, why do they prefer stone? Và trong cái thời kỳ này thì gần như là nó tạo ra một cái sự phát triển của một cái ngành kinh doanh mới. Nhưng câu hỏi là tại sao họ lại lựa chọn, họ lại coi trọng những chiếc bình bằng đá? You know, you have to refresh your memory about sort of the Leviticus, like a pure, impure, clean and unclean, that kind of concept. Và để mà có thể lý giải được thì chúng ta cần quay trở lại những cái điều được ghi chép ở trong sách Lê Vi ký, những cái đồ gì là sạch hoặc không tinh sạch, cái gì là ô uế hay không ô uế. Remember, if you make vessels with the clay, what's going to be the problem? Giả sử như chúng ta làm những cái bình bằng đất sét thì có vấn đề gì sẽ xảy ra? It has a pore inside. So if it become the unclean, you cannot wash it out. You have to just break it. You cannot reuse it. You cannot reclean it. Và nếu như mà nó có cái vết nứt ở bên trong thì nó trở thành một cái đồ vật ô uế, thì lúc đấy không sử dụng được nữa mà bắt buộc phải hủy nó đi, có thể là phải đập vỡ nó. But instead, the for stone, they believe that you can simply wash. It's washable. Và nhưng mà những cái vật dụng bằng đá thì họ tin là nó có thể tức là nó có thể rửa được và nó không sợ bị nứt. So this shows the different size of the stone jars. This is like see here's the bigger stone jars. That's probably what the John described. Trong hình này chúng ta thấy có những cái bình bằng đá mà nó có các kích cỡ khác nhau. Cái bình ở bên tay trái này có lẽ là cái bình mà Giang đã miêu tả. And the middle is kind of the wine jar. It store the wine. Cái hình nhỏ hơn ở bên cạnh đó có lẽ là cái bình để đựng rượu. And here at the bottom, there's this kind of cup that's for the washing hands. Và ở cái góc bên dưới này thì có lẽ là những cái chiếc cốc nhỏ trong gia đình dùng để rửa tay. So this is very unique characteristic of the first century BC and the first century AD. Và đây là một cái đặc điểm rất là đặc trưng của thế kỷ thứ nhất trước và sau công nguyên.
So this map shows the where this cup has been found throughout the Israel. Và cái hình ảnh ở slide này cho chúng ta thấy là những nơi địa điểm mà những cái bình đất xin lỗi bình đá đã được tìm thấy ở xuyên suốt khu vực Israel. It's like it's concentrate on the Judean territory, and also it's very concentrate on the Galilee territory. Và theo hình ảnh thì chúng ta có thể thấy là nó tập trung chủ yếu là ở tại khu vực Judah và sau đó là ở tại khu vực Galilee. But you don't see much from the Samaria or this Hebron Hills territory right here. Nhưng mà chúng ta không thấy nó tập trung nhiều ở tại khu vực Seminary hoặc là ở tại khu vực núi Hebron. So the bottom line is that the stone vessels are rarely present in the non-Jewish region and almost never in the land and the city beyond the reach of the Jewish settlements. Và ở đây thì có nói rằng bình đá hiếm khi nào xuất hiện ở các khu vực mà không phải là dân Do Thái và gần như không bao giờ tìm thấy được ở các vùng đất và các thành phố nằm ngoài phạm vi thuộc địa của Do Thái. I'm going to show you the one picture near the Jerusalem. It's called Hizma. Tôi sẽ cho các bạn xem một vài bức tranh về một khu vực ở gần Jerusalem được gọi là Hizma. So this is the Hizma. There's the excavation in a cave, and then you see those this is the area where they get the stone and they actually make the cup. Đây là cái hình ảnh về cái sự khai quật trong một hang động ở tại khu vực Hizma, và cái hang động này nó chính là cái chỗ này chính là một mỏ đá, và ở tại đây thì họ làm những cái cốc bằng đá. So this shows the very common type of the small cup style. This is like again to wash hands. Đây là những cái hình ảnh về những cái cốc bằng đá rất là phổ biến và nó sử dụng để rửa tay. And recently, it was like a 2017 August, near the Nazareth, at the town called Reina, they found another excavation site. Có một cái địa điểm khai quật mới rất là gần đây, đấy là vào mùng 10 tháng 8 năm 2017 thì ở một khu vực gần Nazareth được gọi là Reina thì họ đã phát hiện thêm những cái dấu tích ở tại đây. So this is the picture of the inside of the cave. Đây là hình ảnh ở bên trong hang động. And they found this kind of stone, but this is the sort of the core of the cup. Okay, this is they just remove the core and they discard it because they don't need it. So this is the pile up of those core. Và đây là hình ảnh những cái tức là những cái trụ họ sử dụng để làm cốc, và khi mà cái cốc nó hình thành rồi thì họ không cần những cái lõi này nữa, lúc đấy thì họ sẽ bỏ những cái lõi này đi. So this picture shows the production process. Okay, they try to make the core to remove out, but somehow this was not successful. So they just discarded the whole thing. But it shows the sort of the, how they produced this type of the cup. Đây là một hình ảnh về một sản phẩm đang trong quá trình hoàn thành, thì nó cho chúng ta biết là cái quá trình làm cái cốc đá bằng đá này nó đã diễn ra như thế nào. Thì có lẽ đây là một cái hình ảnh về một cái sản phẩm không được hoàn thiện khi mà họ đang cố gắng lấy cái lõi này ra nhưng mà không được, nên là họ đã bỏ cả cái sản phẩm này đi. So again, it shows the core, the inside part, and then this only shows like they attempted it but they failed. Hình ảnh này thì chúng ta cũng thấy là có những cái lõi và có những cái sản phẩm đang cố gắng được hoàn thành nhưng mà thất bại. And they also found this kind of small, like the lid. Okay, this is not a cup, but this is sort of the lid to cover certain bottles or container. Đây là hình ảnh chúng ta thấy là những cái nắp hoặc là cái nút chai bằng đá, nó không phải là những cái cốc hoặc là những cái bình, nhưng tuy nhiên thì nó được sử dụng có thể là để đậy chẳng hạn,
đậy những cái bình. So the scholar asked a question: why did they make this sort of the lid or the bottle stopper with a stone? Và có một câu hỏi mà các học giả đã đặt ra là tại sao họ lại làm những cái nắp hoặc là những cái nút chai, nút chai bằng đá này. Remember, this stone cup or stone jar is expensive, so it's not easy to have all the jars made of stone. Okay, this is only for the purity related. They have only very limited number. Và chúng ta cũng nhớ rằng những cái sản phẩm làm bằng đá nó rất là đắt, nên là không phải tất cả mọi thứ họ sẽ đều có thể sử dụng sản phẩm làm từ đá được. Nhưng mà họ sẽ chỉ sử dụng cho những cái những cái nghi thức mà liên quan đến cái luật về sự tẩy sạch, nên là nó chỉ là một cái số lượng nhỏ thôi. So most other the household the jars made of the pottery, which means like made of a clay, not a stone. Như vậy thì những cái nắp hoặc là nút chai này có lẽ đã được sử dụng cho những cái bình bằng đất chứ không phải là những cái bình bằng đá. Remember, the pottery jar became unclean. It's like a contaminated. Then they have to destroy it. Okay, so to protect, the pottery jar from the contamination, well, that they probably use this sort of the stone stopper on the top. Và chúng ta cũng nhớ nếu như mà những cái bình bằng đất mà tức là nó có thể bị ô uế, nên là để những cái bình này những cái bình đất này không bị ô uế thì họ đã sử dụng những cái nắp này và họ đã đậy lại ở bên trên. So this shows how seriously they practice, the clean versus unclean in the daily life. Như vậy những điều này cho chúng ta thấy là người Do Thái họ giữ những cái luật về sự tinh sạch và ô uế trong đời sống hàng ngày rất là nghiêm túc. And the second one was the ritual bath. It's called the mikveh in Hebrew. Okay, so this is the mikveh in the Galilee area. Điều thứ hai đấy là có những cái điều thứ hai đấy là các bể tắm nghi lễ, trong tiếng Hebrew nó gọi là mikveh. So it's called the immersion pool. You fill the water inside, and then you go into the water, and then just do the clean ritual, and then you come out, so that you remove your impurity in this pool. Những cái bể này được gọi là những cái bể để ngâm mình để rửa tội, bởi vì là về căn bản thì họ sẽ đổ đầy nước ở những cái bể này, sau đó thì họ sẽ xuống đây và họ ngâm mình, sau đó họ đi lên để mà thực hiện cái nghi thức thanh tẩy khỏi những sự ô uế. And you can see many number of the pools. This is just right next to the Jerusalem temple. Chúng ta có thể thấy trong cái khu vực này chúng ta nhìn thấy khá là nhiều những cái bể khác nhau ở tại đây, và khu vực này ở ngay bên cạnh đền thờ Jerusalem. So for Jewish people, before entering the temple, they must perform the ritual. They have to clean themselves in the mikveh. Và đối với người Do Thái, trước khi vào đền thờ thì họ phải thực hiện cái nghi thức tẩy sạch này, và như thế thì họ sẽ cần sử dụng những cái bể nghi thức này. And sometimes they have like a division here, so you go one side and then you come out the other side. Và có những bể thì nó cái bậc thang chia ra làm hai như này, tức là sẽ đi xuống bằng một bên và sẽ đi lên bằng một bên còn lại. So the red dot here shows the evidence of the mikveh throughout the Jerusalem. You see lots of them just right next to the temple, and there are so many others throughout the city too. Chúng ta thấy đây là cái hình ảnh, những cái chấm đỏ chính là những cái mikveh đã được tìm thấy ở tại khu vực Jerusalem. Có rất là nhiều cái bể tắm nghi thức tập trung ở ngay khu vực
đền thờ Jerusalem, và những cái khác thì nó rải rác xuyên suốt ở khắp xung quanh Jerusalem. And there is a story in the Bible about the Jesus like healing the paralytic at the pool of Bethesda. Trong Kinh Thánh cũng có một câu chuyện khi mà Chúa Giêsu đã chữa lành cho người bị bại liệt ở tại cái ao Bethesda. So this is the John chapter 5 verse 2. Now there is in Jerusalem by the ship gate a pool which is called in Hebrew Bethesda, having five porticos. So Đây the là ship gate is like we think as the lion gates. Đây là câu Kinh Thánh mà từ sách Giăng đoạn 5 thì có chép rằng tại Jerusalem ở gần bên cửa chiên có một cái hồ dưới vòm cung 5 hàng cột, tiếng Do Thái gọi là Bethesda. Thì cái hình ảnh này chúng ta thấy là nó là một cái cửa, có lẽ nó là cái cửa sư tử. So this is in the picture, this is the Temple Mount, and then there's a ship gates, and then nearby, we believe there was the Bethesda pool. Và trong hình ảnh này thì chúng ta thấy cái khu vực đền thờ, núi đền thờ, và ở bên gần đấy là cái cửa cửa chiên hoặc là cửa sư tử. Và ngay bên cạnh cái cửa này chính là cái ao, ờ, cái chính là cái ao Bethesda. And if you go to Israel, this is what you see as a sort of the Bethesda pool. It shows the many different period buildings. Nếu như chúng ta đến Israel thì chúng ta sẽ gặp cái khu vực này, chính là họ tin rằng đây là cái ao Bethesda, và xung quanh đấy tức là nó đã được xây hoặc là nó tồn tại qua rất là nhiều cái giai đoạn trong lịch sử rồi. Obviously, if you go deeper, it shows the older period. So the bottom is the second temple period. Càng đi sâu thì sẽ càng thấy cái di tích từ giai đoạn nó cổ xưa hơn, và cái giai đoạn nó lâu nhất nó ghi chép được đấy là từ giai đoạn đền thờ thứ hai. And we believe the two different parts. There's a northern part and there's a southern part. The picture shows only the southern part. Và nó được tin là có hai cái phần khác nhau, một phần ở phía Bắc và một phần ở phía Nam. Thì cái hình ảnh ở trong slide này chỉ thể hiện cái hình ảnh ở phía Nam thôi. And we believe between the northern and southern, there's some sort of the dam. Okay, so there's this northern side and then southern side, and water goes through this dam going down. Và giữa hai cái phần này thì họ tin là có một cái bộ phận nữa gọi là cái đập để nối giữa khu vực Bắc với lại khu vực nó Nam, thì như lại nước chảy từ chảy từ cái bộ phận này và nó chảy xuống khu vực bên dưới. And then so the water comes down from the north, it comes down to the southern pool. Là nước ở cái ao từ phía Bắc đã chảy xuống cái ao ở phía Nam. So the question is, why did they build this sort of the big water pool? I showed you the sort of the individual size, but now we have the the bigger, much bigger size. Why did they need this? Vậy một câu hỏi đặt ra là vì sao lại phải xây một cái ao lớn như thế này? Những cái slide trước thì chúng ta có thấy có vẫn vẫn là những cái ao hoặc là những cái bể để tắm nghi thức, nhưng mà cái diện tích của nó khá là nhỏ. Vậy thì vì sao lại phải có một cái ao lớn như thế này? So let's think about it. Why do they need this like the sort of for the many people, right? At the mass size of the pool. Vậy thì có lẽ là họ cần cái ao lớn như thế này cho nhiều người hơn, có thể là cho cả một cái đám đông.
another question. Another question is that the how John described this story at the beginning. Có một câu hỏi nữa đấy là Giang đã miêu tả câu chuyện này bắt đầu như thế nào? Who was a character? Nhân vật ở đây là ai? Và đó chính là một người bại liệt. So is it clean or is it unclean? Is it pure or is it Vậy thì impure? người bại liệt là ô uế hay là tinh sạch? See, like if the like let's say there are, like I say, the leprosy, okay, that's kind of skin disease, can they come to the general public? Like I said, there are Ờ, women who has a disease, like the bleeding problem. That person can come to the general public or not? giả sử là những người mà chúng ta thấy họ bị bệnh ngoài da, ví dụ như người bị bệnh phong, thì liệu họ có thể đến cái bể tắm công cộng hay là không, hay là giả sử là người người nữ mà họ bị tăng huyết thì liệu họ có thể ra trước cộng đồng được không? I'm wondering whether they can understand my question. Dạ, mọi người có hiểu câu hỏi không ạ? Hỏi lại em. Tức là câu hỏi chính sẽ là vì sao lại phải có một cái ao lớn như thế này, trong khi mà ở bên cạnh đền thờ Jerusalem thì đã có những cái bể tắm nghi thức tẩy sạch ấy, nó nhỏ như thế. Thì chúng ta có thể nhớ lại trong câu chuyện khi mà Chúa Giêsu chữa lành cho cái người què ở tại cái ao Bethsaida này, thì như vậy thì cái ao này sẽ dành cho những đối tượng nào? Và một vài câu hỏi phụ nữa đấy là trong câu chuyện được ghi chép ở trong sách Giăng thì đối tượng là ai? Đấy là người bị bại liệt, thì họ sẽ là người ô uế hay là không ô uế? Hoặc là những ví dụ khác đấy là những người mà họ bị bệnh phong, rồi những người mà bị tăng huyết, thì liệu họ có thể xuất hiện ở giữa cộng đồng hay là họ có thể vào những cái bể tắm của cộng đồng ấy được không? Thì trong Kinh Thánh những người bại liệt hay là những người bị bệnh này nọ được gọi là ô uế. Còn cái lý do mà có cái hồ là Bethesda lớn như vậy nghĩ rằng là chắc chỉ dành cho những người giống như là không được bình thường để vô tắm rửa, ví dụ như là bị tàn tật hay gì đó. I think that in the Bible, the leprosy or the invalid person is considered as unclean, and so that they cannot use the mikvah, and also I think that the pools like the pools of Bethesda is used for the abnormal people, maybe someone who got some kind of disease or the paralytic.
Okay, so I mean my question was like, if the Bethesda pool is for the general public, you know, it's kind of hard to imagine that all those sick people nearby without any problem. Và câu hỏi của tôi đấy là chúng ta nghĩ cái ao như là cái ao Bethesda này sẽ dành cho đám đông đại chúng, hay là dành cho những cái người mà họ họ không họ có những cái vấn đề, ví dụ như là toàn những người bại liệt ở tại cái khu vực này. But interestingly, we find another thing near by the Bethesda pool. Nhưng tuy nhiên có một cái điều thú vị mà chúng ta tìm thấy ở cái gần gần khu vực cái ao Bethesda. See, on the east side of the Bethesda pool, we found it's called the Roman medicinal bath. Okay, there is a bath structure. Và ở tại cái khu vực phía đông của ao Bethesda thì chúng ta thấy có một phần được gọi là những cái bể tắm để điều trị y tế của người La Mã. And it's like the bath structure was between the BC 150 to AD 70. So it covers pretty much like a first century BC and then first century AD. Okay, there was a healing center there. Và cái thời gian mà được ghi chép lại thì nó sẽ là cái chỗ này nó xuất phát từ giữa những năm 150 trước công nguyên và đến năm 70 sau công nguyên. Như vậy thì nó là cái giai đoạn thế kỷ thứ nhất trước công nguyên và thế kỷ thứ hai sau công nguyên, và nó được gọi là một cái trung tâm điều trị, một trung tâm chữa lành. And then the water comes from the northern Bethesda pool. Và cái hệ thống nước thì vẫn là cái nước tương tự như cái nước ở cái bể ở phía bắc của bể phía bắc của cái bể của cái ao Bethesda. So what we think is probably this the bath used for the religious purpose and at the same time for the medical purpose, but mainly by the people who cannot go to the temple, you know, because of those the medical condition or others. Như vậy thì những cái ao tắm này, ngoài cái mục đích là về tôn giáo thì nó còn được sử dụng vì mục đích chữa bệnh nữa, nhưng chủ yếu là dành cho những người mà họ không thể vào đền thờ được bởi vì những cái yếu tố nào đó về bệnh tật. And then later, this is the later period, like a 200 AD to 400 AD. There's it became the Roman health center. So that tradition continued throughout the Roman period. Và trong những giai đoạn sau đó, từ khoảng những năm 200 cho đến năm 400 sau công nguyên, thì chỗ này nó đã phát triển và trở thành một cái trung tâm sức khỏe của người La Mã. Như vậy thì những cái văn hóa và truyền thống nó tiếp tục được phát triển trong thời kỳ La Mã. And then there's a John chapter 6, verse 9, and said to him, go wash in the pool of Siloam. So basically, Jesus cured the blind the person, and then he said, go to the pool of Siloam. Và trong sách Giăng có nói câu chuyện khi mà Chúa Giêsu nói với lại người bị mù là hãy đến rửa ở ao Siloam. So where is the pool of Siloam? Vậy thì ao Siloam nằm ở đâu? Before, there's only one pool of Siloam, which is the connect to the Hiskia tunnel. Basically water comes from the Gihon springs, and the Hiskia made a tunnel. The other end was the pool of Siloam. Và trong hình ảnh chúng ta thấy là ở đây thì cái đường màu xanh ấy, nó là có một cái kênh được gọi là kênh Hezekiah, nó bắt đầu ở tại cái suối Gihon, và cái điểm kết thúc của nó chính là ở cái đầu kết thúc của nó chính là
Họ tin là đây là địa điểm của ao Siloam. But this is kind of small one. This is the picture of the 1900. This is 1920. Nhưng mà cái ao Siloam này là một cái ao nhỏ hơn. Thì trong hai hình ảnh này chúng ta thấy là một hình ảnh vào năm 1900 và một cái là hình ảnh vào năm 1920. And this is the picture of our days. It's kind Và of small. đây là bức tranh, bức ảnh vào cái thời đại của ngày nay thì chúng ta cũng thấy là nó khá là nhỏ. But in 2005, by accident, actually during the construction, they discovered the new pool of Siloam. Và vào năm 2005 thì rất là tình cờ họ đã phát hiện ra cái ao Siloam mới. So this is the first discovery, like 2004, June 24, when they work on the sort of the pipe, underground pipe, they found this sort of the stair structure here. Đây là hình ảnh lần đầu được phát hiện vào năm 2004 khi mà một cái đội thợ đang đào để mà sửa cái đường ống ở dưới mặt đất thì họ tình cờ họ bắt gặp những cái bậc thang này. So this was the June, and then this is the November, and they revealed more staircases. Và đấy là hình ảnh vào tháng 6 năm 2004 và đến tháng 11 năm 2004 thì họ đã phát hiện ra nhiều cái bậc thang hơn. And now they hit the left corner right here. Và bây giờ thì họ đã bắt gặp cái góc ở phía bên bên trái, cái góc xa xa của cái hình ảnh này. And year after they discovered more. Một năm sau thì họ phát hiện được nhiều hơn nữa. And also they uncovered the water channel that was from the old Siloam pool. The water channel connected to the new Siloam pool. Và sau đó thì họ lại phát hiện ra được tiếp một cái kênh để dẫn nước, và nó dẫn nước trực tiếp từ cái ao Siloam cũ ngày xưa đã phát hiện và nó dẫn trực tiếp đến cái ao Siloam mới này. And then this water channel was covered by stone like this. Và cái đường dẫn nước này được gọi là có những cái tảng đá này để nó che phủ cái đường dẫn nước đấy. And on the steps, you can see some sort of the hole. This one is to hold the water jar. Và trên những cái bậc thang thì chúng ta thấy nó có những cái lỗ, thì những cái lỗ này được sử dụng để đặt những cái bình vào đấy để người ta có thể đổ nước vào bình. And also there was either box or table, and then inside it there's a hole. It also used to hold the water jars. Và đây là một cái hộp hoặc là một cái bàn, và ở trong này trên này thì cũng có những cái lỗ để đặt những cái bình nước. So this is the picture of the first century pool of Siloam. Đây là hình ảnh của cái ao Siloam vào thế kỷ thứ nhất. And this is how they pictured when they discovered first. Đây là hình ảnh mà sau cái lần phát hiện này thì họ tin là cái ao Siloam nó trông như thế này. But later they discovered this sort of stone column on the site. Nhưng sau đó họ lại phát hiện được những cái cột đá này ở tại cái khu vực phát hiện. And later they changed like the picture, like I say, before there was no column, but now there's a column. Và sau đó thì họ đã thay đổi cái bức họa trở thành như thế này. Lúc đầu thì nó không có các cái cột trụ, nhưng bây giờ thì đã thấy nó có những cái cột. And in this Siloam pool, the coin was discovered. Remember, that was time of the Alexander Janus. That was about 103 to 76. So it basically shows like about a first century BC.
Và ở tại khu vực Ao Siloam thì đây là một đồng xu đã được phát hiện. Và trong cái đồng xu này thì nó cho chúng ta biết về cái niên đại của nó là khoảng thế kỷ thứ 1 trước công nguyên. Đúng rồi, thế kỷ thứ 1 trước công nguyên. So this he was the the director of this excavation, and he says this the Siloam pool probably served for the pilgrims. What does that mean? Ờ, cái người đàn ông trong bức ảnh này là người mà đã chịu trách nhiệm cho cái cuộc khai quật này, và ông cho rằng cái ao Siloam được sử dụng cho những người hành hương. Vậy thì đây là ai? So the pilgrims are none other than the diaspora Jews who comes to the Jerusalem for the festival. Và những người hành hương này là những người mà họ đến từ những cái khu vực khác ở trong Israel và họ đến Jerusalem để tham dự trong những cái kỳ lễ trọng đại. So since they are coming outside of the Holy Land, when they come to Jerusalem, they are unclean. So they have to go through this purification ritual. Họ biết là những người này là những người đến từ Galilee, và Galilee được coi là khu vực đất thánh. Vậy sau khi họ ra khỏi khu vực đất thánh thì họ trở nên ô uế, và khi mà đến Jerusalem thì họ phải thực hiện cái nghi thức để tẩy rửa thanh sạch. So that's why they have to make a big pool, because they have to serve many people at the same time. Và đó là lý do vì sao mà họ phải làm một cái ao lớn, bởi vì là cần phải phục vụ rất là nhiều người ở trong cùng một thời điểm. So what about like the people from the Galilee? Do they have to go through this purification or not? Vậy đối với những người ở tại Galilee thì sao? Liệu họ có phải trải qua cái quá trình tẩy rửa bản thân thanh sạch như thế này hay không? Remember, the Galilee was considered as a part of a Holy Land, so they don't go through this kind of the purifications. Những người Galilee thì ở cái khu vực Galilee được coi là một phần của đất thánh, nên là họ sẽ không cần phải tham dự cái lễ tẩy sạch này. But when the Apostle Paul comes back from the other, like Asia Minor or the diaspora, the area, if he wants to go to temple, he has to go through this purifications, because he's coming outside of the Holy Land. Nhưng mà chúng ta nhớ là sứ đồ Phaolô khi mà ông quay trở lại từ các khu vực ví dụ như là Tiểu Á, thì khi mà ông muốn vào đền thờ Jerusalem thì ông vẫn cần phải thực hiện cái nghi lễ tẩy sạch này, bởi vì là khi mà ra khỏi vùng đất thánh thì sẽ bị coi là ô uế. In 2020 September, so it was like very recently, in the Lower Galilee, they found another mikveh second temple period. Và vào tháng 9 năm 2020 thì họ phát hiện ra ở tại khu vực hạ Galilee thì họ phát hiện một cái mikveh có nên niên đại vào cái thời kỳ là đền thờ thứ hai. What was surprising is that this is like the farm, it's like it's not the inside of the city. This is a farm territory, but even the farm had this like a ritual bath. It shows how sincerely they perform the ritual, this purification ritual. Những điều thú vị đấy là cái bể tắm nghi thức này được phát hiện ở tại một cái khu vực trang trại, tức là nó không phải thuộc về cái khu vực thành phố nữa mà bây giờ là cái khu vực phụ cận, nhưng mà ở cái khu vực trang trại này thôi mà cái việc phát hiện ra cái bể tắm nghi thức này cho thấy là người Do Thái họ đã giữ cái nghi thức tẩy sạch này một cách chân thật như thế nào. And finally, this is the ossuary. This is like the stone box for the bone of the dead.
Và cái phần cuối đó là chúng ta sẽ đây là hình ảnh về một cái dương đựng hài cốt của người người chết. And again, this is very unique, the first century characteristic. Và đây cũng là một cái đặc điểm rất là độc đáo của thế kỷ thứ nhất sau công nguyên. So this picture shows the burial practice around the 7th century BC. Cái hình ảnh này cho chúng ta biết về những cái nghi thức liên quan đến chôn cất vào thế kỷ thứ 7 trước công nguyên. So this is the actual photo of this picture. Đây là hình ảnh thực tế của cái bức họa vừa nãy. So once person is dead, you lay the person on this the bedrock. Khi mà có một người qua đời thì họ sẽ đặt người đó nằm vào một trong những cái gối để đỡ đầu này. And over time, the body got decayed, and a year later, you only you see the bone remained. Và trải qua thời gian thì những cái thi thể này nó phân hủy và chỉ còn lại bộ xương thôi. So the family come back a year later, and then they collect the bone, and then they simply throw down into this repository. Và sau một thời gian thì người thân sẽ quay trở lại cái khu vực chôn cất này, và khi mà quay trở lại thì họ chỉ lấy những cái bộ xương và họ sẽ mang đến cái khu vực là nơi chôn cất, là cái chỗ mà con chuột đang để ở tại đấy. But around the first century, they developed a new system. They basically collect the bones, and then they put it into this the box. It's called the ossuary. Nhưng vào thế kỷ thứ nhất sau công nguyên thì họ đã phát triển những cái thực hành mới, đấy là họ lấy những cái bộ xương, những cái bộ hài cốt đó và họ cho vào những cái hộp được gọi là những cái dương đựng hài cốt. So because of this time limited practice, whenever you find this ossuary, you consider that as a sort of first century Jewish settlement. Và bởi vì những cái giới hạn trong cái thời gian bắt đầu thực hiện cái tập quán mới này, nên là nếu như mà chúng ta bắt gặp những cái dương đựng hài cốt này thì nó chỉ có niên đại vào, tức là nó chỉ nó là một cái thuộc về đặc điểm của thế kỷ thứ nhất sau công nguyên. Right, so let's have a break. Chúng ta sẽ nghỉ giải lao ngắn một chút ạ. Like come back. When can we go to visit Jerusalem? When can we visit? Yes. Well, I think it's soon. Tôi nghĩ là sớm thôi ạ. There is one question. Trong cái giai đoạn mà Hy Lạp hóa, Hy Lạp hóa cái niềm tin của người Do Thái ấy, thì nó cũng liên hệ trong thực tế ngày nay, trải qua lịch sử thì làm thế nào để hội thánh của Chúa có thể chống được những cái sự mà bị địa phương hóa, hay là những cái phong trào của những cái thể chế mới ấy. So in the Hellenism period, when the Greek tried to influence the faith of the Jewish, I think that it is quite similar to the modern context, as the local or other religious leader try to localize or integrate the different faiths with the Christianity. So how can Christianity limit the influence of other faiths?
Yeah, I mean that's what happens now because now many people say that all the religion is the same, right? They just same principle. So why so different? Why the Christianity is so different? Đúng là nó là cái bối cảnh mà đang diễn ra trong cái thời đại này, vì là người ta nói là tôn giáo nào cũng như nhau, tại sao lại phải tạo ra cái sự khác biệt, là tại sao Cơ đốc giáo lại phải khác biệt. And they say that Christianity should open their mind and then try to be to unify, just become one. Và họ cũng nói là Cơ đốc nhân nên cởi mở và nên kiểu như là trở nên giống như những cái tôn giáo khác. But in that sense, I don't think we're quite different from the Judaism, right? Because we serve only one God and there's no other gods. So we cannot say that, like, we can combine with the other God because that's not God, that's an idol. So I don't, as you said, the situation is quite similar. Và cũng giống như trong cái thời kỳ Hy Lạp hóa thì giống người Juda thì chúng ta chỉ có một Đức Chúa Trời mà thôi, chúng ta cũng chỉ phục vụ một Đức Chúa Trời và chúng ta không thể nói là thần nào cũng như nhau được, vì thực sự thì họ không phải là thần, mà những cái tôn giáo khác thì họ chỉ đang thờ những thần tượng thôi. Nên điều mà tôi muốn nói là cái bối cảnh thì nó cũng rất là giống trong cái thời kỳ Hy Lạp hóa. Jesus said to love your God and love your neighbor. So, we cannot serve other God because there's no such a thing as other God. So, we cannot make any compromise on that issue. Và Chúa Giêsu cũng dạy chúng ta là phải yêu kính Đức Chúa Trời và yêu người lân cận, nên chúng ta không thể nào phục vụ các thần khác được và chúng ta không thể thỏa hiệp niềm tin của mình với các tôn giáo khác. Because the Bible clearly say that there's no other way to God other than the Jesus Christ. Jesus Christ is the only way to go to the God. So, that's our answer. Và trong kinh thánh cũng nói là không có con đường nào khác ngoại trừ qua Chúa Giêsu để có thể đến được với Đức Chúa Trời. Nên là đấy sẽ là câu trả lời của chúng ta khi mà chúng ta phải đối diện với việc là bị ảnh hưởng bởi những cái tôn giáo hoặc là cái niềm tin khác, cái văn hóa khác. Thank you, Professor. Right? Have a break. Để chúng ta nghỉ giải lao nhé. Yeah. So there was a mistake. It was John chapter 9, verse 7. Previously, it says that John chapter 6, verse 9 or something like that, but that's not correct. It's the John chapter 9, verse 7. Vừa nãy ở trong slide trước thì có một lỗi sai ạ. Vừa nãy địa chỉ nói là Giăng đoạn 6 câu 9. Thì tôi xin sửa lại là Giăng đoạn 9 câu số 7. All right, let's look at the Luke chapter 9, verse 59 to 60. I'm going to read. And he said to another, follow me. When Jesus said to another, follow me. And he said, Lord, permit me first to go and bury my father. And Jesus said to him, allow the dead to bury their own dead. But as for you, go and proclaim everywhere the kingdom of God. Chúng ta hãy đọc trong Luca đoạn 9 câu 59-60. Tôi xin phép được đọc.
Mẹ bảo một người khác, con hãy theo ta. Nhưng người ấy thưa, xin cho phép con đi chôn cất cha con trước đã. Ngài tiếp, con hãy để kẻ chết chôn kẻ chết của họ, còn con hãy đi truyền giảng nước Đức Chúa Trời. So it doesn't sound nice, right? Jesus says like, I mean, basically the person asked like, please, bury my dead father, and Jesus said like, no, you should not. I mean, it's like a harsh, isn't it? Có vẻ là hơi khắc nghiệt đúng không ạ? Khi mà cái người thanh niên này thưa với Chúa là cho phép con đi chôn cất cha trước, nhưng Chúa nói là không, con hãy đi theo ta, con hãy đi truyền giảng về nước của Đức Chúa Trời. So there are many interpretation regarding these verses, like, because it's not easy to understand. Và có rất là nhiều cái cách để thông hiểu khác nhau về câu kinh thánh này, bởi vì là thực chất những câu kinh thánh này không có dễ dàng để hiểu được. And someone says like, his father just died, but that's hard to imagine. Có những người cho rằng là cha của anh này mới qua đời, nhưng mà cũng hơi khó để tưởng tượng theo chiều hướng đó. Because if his father just died, he should not be here at all. He should be at home, right? To just next to the dead father. So that should not be the case. Bởi vì nếu như mà cha của anh ta mới qua đời thì lẽ ra anh ta không nên ở đây, mà anh ta nên ở nhà bên cạnh cha của mình để lo công việc. Nên là có lẽ đây không phải là cái trường hợp mà cha anh ta vừa qua đời. So some people say that, his father is not dead. His father is still alive, but maybe he's old, so soon he may die. So what he's asking is like, just wait until his father is dead. Và một cái cách hiểu khác đấy là có lẽ cha của anh ta chưa có mất mà vẫn còn đang sống, nên có thể là đã cao tuổi rồi. Như vậy thì cái lời mà cái người này thưa với Chúa có nghĩa là hãy cho con thời gian để đợi đến khi mà cha con qua đời đã. But that's not a good excuse either, right? Because you don't know when his father is gonna dead, and then he say just wait until unknown future time. So it doesn't sounds like a good excuse either. Nhưng mà cái giả thuyết đấy thì nó cũng không phải là một cái lý do chính đáng, bởi vì là như vậy thì có nghĩa là sẽ phải chờ đợi anh ta trong một khoảng thời gian mà không thể nào biết được, bởi vì mình cũng không biết cái thời điểm mà người cha qua đời là khi nào, nên cái việc chờ đợi mà không biết là chờ đợi đến khi nào thì nó không phải là một lý do tốt. So anyway, there are many different interpretations, but this is what I like. Như vậy thì chúng ta thấy có nhiều cách để có thể hiểu khác nhau, nhưng đây là cái cách mà tôi thích. This may relate to this the burial practice near the first century. Có lẽ là nó có liên quan đến cái phong tục chôn cất vào thế kỷ thứ nhất sau công nguyên. Remember that when the person is dead, they just laid the person on the bedrock for about a Và year. chúng ta cũng nhớ là khi mà một người qua đời thì họ sẽ đặt cái thi thể vào vào cái gối bằng đá này và chờ đợi trong khoảng thời gian là 1 năm. And then year later, the family come back and then put the bone into the box for another burial. Và sau đó 1 năm thì thì người thân ở trong gia đình sẽ đến để lấy cái bộ xương và sẽ đặt vào trong những cái thùng, những cái hộp hoặc những cái dương để chôn cất như thế này, và tiếp tục những cái thủ tục để chôn cất tiếp theo. So his father actually already dead, and he's asking for the 1 year service. So the time comes near, so he says like, please let me go back and then bury my father. And then Jesus said, I mean, you don't need to do that. Just allow the other family member just bury your dead father.
Và như vậy thì cái cách hiểu ở đây có thể là cha của anh ta đã qua đời rồi và đang trong cái giai đoạn chờ đợi trong cái vòng khoảng tầm 1 năm đấy để tiếp tục cái thủ tục trong các tiếp theo. Thì như thế ý của anh ta có lẽ là Chúa cho con thêm 1 năm nữa. Nhưng mà Chúa nói là con không cần phải làm như thế, hãy để cho kẻ chết, tức là hãy để cho những người thân khác, thành viên khác ở trong gia đình lo liệu cái công việc đó. So past about 20, maybe 30 years, there's another city called the Shaphoris that's near the Nazareth. This is a city. Và đây là một cái thành phố gọi là Sepphoris, ở cách quê hương của Chúa Giêsu, cách Nazareth khoảng 4 dặm. So this is Shaphuri was the capital city of the Galilee until about 20 AD. And then at the time, the Herod Antipas established a new capital city. Sepphoris là thủ phủ của Galilee cho đến khoảng những năm 20 sau công nguyên, và sau đó thì vua Herod đã xây dựng một cái thành phố mới và chuyển thủ phủ về khu vực mới. So because of this, Sepphoria was the capital city and then very near to the Nazareth, many scholars thought that the Jesus was influenced by the city, the Sepphoria. So he may experience a lot of the Hellenism there too. Và bởi vì Sepphoris là một cái thành phố đô thị, là một cái trung tâm đô thị và ở rất gần Nazareth, nên là có những học giả họ thắc mắc liệu Chúa Giêsu có bị ảnh hưởng bởi những cái xu hướng văn hóa và xu hướng học thức, tức là chịu ảnh hưởng của cái chủ nghĩa Hy Lạp hóa hay không. So this is the map of the archaeological discoveries in the Sepphoria. Đây là cái bản đồ về cái bản đồ khảo cổ về cái khu vực Sepphoria này. There are the market area, and then there's a residential area, and then there's the theater in the middle. And we're going to look at the residential area. Ở trong bản đồ này chúng ta thấy có khu vực chợ, khu vực dân cư và có một cái rạp hát. Thì chúng ta sẽ xem kỹ hơn vào bối cảnh ở tại khu vực dân cư. So this is the picture of the residential area, and then they found very few pig bones from the Roman era. So that is a strong evidence that there was a mainly Jewish settlement there. Và đây là cái hình ảnh về cái khu vực dân cư đang sinh sống. Thì ở tại khu vực này họ tìm thấy rất là ít những cái xương lợn ở tại khu vực này, và như thế đó là một cái bằng chứng để cho thấy là phần lớn hoặc là có khá là nhiều người Do Thái đang sinh sống ở tại đây. Remember the stone jars we talk about? Here they identify 114 fragment of the stone vessels, not the complete stone, okay, only the fragment. But they found lots of the stone fragments. Again, that is the characteristic of Jewish settlements. Và chúng ta còn nhớ những cái bình bằng đá mà chúng ta đã đề cập đến trước đấy không ạ? Thì ở tại khu vực này, ở tại Sepphoris thì họ cũng đã phát hiện ra 114 những cái mảnh vỡ. Họ không tìm được cái gọi là cái bình đá nào còn nguyên vẹn, nhưng mà tìm được rất là nhiều những mảnh vỡ ở tại khu vực này, thì nó là cái bằng chứng thứ hai cho thấy là người Do Thái đã định cư ở tại khu vực này. And they also checked the mikveh in this area. Và họ cũng đã kiểm tra về sự xuất hiện của những cái bể tắm nghi thức ở tại khu vực này. And throughout the Galilee, they were able to find, this is actually in the Shipori. Và xuyên suốt khu vực Galilee thì họ đã tìm thấy, và hai cái hình ảnh này là hai cái hình ảnh về những các cái bể nghi lễ được tìm thấy trực tiếp ở tại Sepphoria.
So they identify about the 25 mikveh in the Shifuri residence area. Và họ cũng tìm thấy có khoảng 25 cái bể tắm nghi thức kia tìm thấy ở tại Seminary. And then this is the coin minted in the year 68 AD. So that was the period of the Jewish revolt. Và đây là những đồng xu mà được tìm thấy và được phát hiện, và nó đã được đúc vào năm 68 sau công nguyên, tức là nó là cái thời kỳ mà xảy ra cái cuộc nổi dậy của người Do Thái. And then you see the very Jewish characteristic again. The coin is, it says the city of peace, and then there's no other image on the like a pagan image on the coin. Và những cái đồng xu này thì nó cũng có những cái đặc trưng của người Do Thái. Ví dụ như là nó được đặt tên là nó có dòng chữ là thành phố của sự hòa bình, hoặc là nó không có những cái hình tượng nào ở trên cái đồng xu này. So this is the coin made about 100 years later at Shifuri, and you see the emperor's image, and then there is the pagan, the goddess image. Đây là một cái đồng xu khác cũng được tìm thấy cũng được đúc ở tại Seminary, nhưng mà trong giai đoạn là 100 năm sau, thì trong cái đồng xu này chúng ta cũng thấy là nó bắt đầu có hình ảnh hoàng đế, và nó có hình ảnh những cái thần tượng của dân ngoại. And also they excavated a theater, but initially it was thought that the theater was present when Jesus were there, but more discovery identified as a sort of the later first century. So at the time of Jesus, there's no theater. Và ở trong cái đây là một cái khu vực khi mà họ khai quật thì họ đã tìm thấy đây là một cái rạp hát ở tại Seminary, và lúc đầu thì họ nghĩ là cái rạp hát này xuất hiện vào thời kỳ của Chúa Giêsu, nhưng tuy nhiên thì càng khám phá tiếp và nghiên cứu tiếp thì họ thấy cái rạp hát này có lẽ là nó đã xuất hiện một cái thời gian khá là lâu sau khi mà trong thời kỳ của Chúa Giêsu. But if you go to like a 2nd century and the later period, you can find the many like the pagan gods image statues at the city. Và trong những cái thế kỷ tiếp theo, thế kỷ thứ hai hoặc là đến thế kỷ thứ ba sau công nguyên, thì phát hiện khá là nhiều những cái hình ảnh, những cái hình tượng về các thần của dân ngoại. And this is the big house near the theater, and it dated to about the 3rd century AD. Đây là một cái ngôi nhà khá là đẹp và lớn ở ngay gần nhà hát, và nó có niên đại vào thế kỷ thứ 3 sau công nguyên. On the floor, there are sort of the mosaic image, and then there's like a very famous the mosaic. It's called the Mona Lisa of the Galilee. It shows a unknown woman face bust, basically the upper side. Và ở cái sàn nhà thì có một cái bức khảm rất là đẹp, và trong hình ảnh này chúng ta thấy là cái bức khảm này nó khắc họa chân dung của một người phụ nữ, và chúng ta không biết được người phụ nữ này là ai, và cái bức họa này được gọi là Mona Lisa của Galilee. And also it shows the sort of the mosaic of the Greek gods. Và nó cũng thể hiện tức là các thần của trong cái bức khảm này, nó cũng thể hiện hình ảnh thần của dân ngoại, đặc biệt là dân Hy Lạp. So at the time of Jesus, the Shifuri was probably mostly the Jewish dominant city, although it was a capital. But the later time period, it became more like the Gentile comes into the place. Như vậy thì qua những cái bằng chứng khảo cổ này có thể thấy là trong thời kỳ của Chúa Giêsu thì cái khu vực Seminary này chủ yếu
là người Do Thái sinh sống ở tại đây, nhưng mà các thế kỷ sau đó thì những người ngoại họ đã đến và họ định cư và họ bắt đầu ảnh hưởng văn hóa ở tại khu vực Seminary. So the Galilee was predominantly Jewish settlement during the Jesus time. Như vậy Galilee ở khu vực Galilee chủ yếu là người Do Thái sinh sống ở tại đây trong thời của Chúa Giêsu. But outside of this border is mostly predominantly a Gentile. Nhưng mà ngoài cái ranh giới này thì chủ yếu là người dân ngoại, chủ yếu là dân ngoại định cư. And remember, there is the road go through this the Galilee. That's very important commercial road. Okay. Và có một cái con đường thương mại rất quan trọng đi xuyên qua Galilee. So although it's predominantly Jewish town, that doesn't mean that there's no Gentile. No, there was a Gentile traveled through the Galilee for the commercial or trade reason. Và chủ yếu là người Do Thái sinh sống ở Galilee không đồng nghĩa với việc là sẽ không có dân ngoại ở tại đây, nhưng dân ngoại họ vẫn đi lại qua cái khu vực này, đặc biệt là trên cái con đường thương mại đó, và họ buôn bán ở tại khu Galilee nữa. All right, let me change the slide. Tôi sẽ đổi sang slide tiếp ạ. Okay, so now now we're talking about the Alexander Janus. He reigned about 27 years, very long period of time. Bây giờ chúng ta sẽ nói về Alexander Janus, và ông trị vì trong vòng 27 năm, là một thời gian khá dài. So this the green area showed the territory when he became a king, but over 27 years he conquered more area. So that the pink is the area he conquered. Cái khu vực màu xanh là khu vực mà khi mà ông lên trị vì thì đất nước chỉ ở trong cái khu vực màu xanh thôi, và trong thời gian trị vì thì ông đã bắt đầu mở rộng đất nước, và những khu vực màu hồng là những khu vực mà ông đã chinh phục được. So under his reign, actually, the Israel expanded like most wide. However, his reign filled with violence. Và như vậy trong cái thời kỳ trị vì thì Israel đã được mở rộng hơn, nhưng nó lại liên tục xuất hiện cái sự bạo động. Over 60 years, like he killed more than 50,000 of his own Jewish people. Và trong vòng 6 năm thì ông đã giết hơn 50.000 người Do Thái, là người của dân tộc mình. And especially later his life, he crucified 800 Pharisees. Basically, like they killed their children and wife first, and then they crucified all the 800 Pharisees. Và vào những cái giai đoạn cuối đời thì ông đã đóng đinh 800 người Pharisee, và ông đã tàn sát con cái, vợ và con của họ trước mặt họ, và sau đó thì ông đã giết những người Pharisee và gia đình. And after he died, his wife Salome became the queen. So she's the first ever and the last queen of Israel. Và sau khi mà vua qua đời thì vợ của ông là Salome Alexander đã trở thành nữ hoàng, và bà là nữ hoàng đầu tiên và duy nhất ở tại Israel. She ruled only
like 9 years, not a long time, but under her reign, the Israel actually had a most like a peaceful time. Bà trị vì trong vòng 9 năm không phải là một thời gian quá dài, nhưng mà trong cái giai đoạn mà bà trị vì thì Israel lại được hưởng cái thời kỳ hòa bình nhất. Remember that her husband killed like 800 Pharisees, but now she kind of made a peace with the Pharisees, and then she became like a committed Pharisees. Và chúng ta nhớ là chồng của bà đã giết hại rất là nhiều người Pharisee và gia đình của họ, nhưng mà đến thời kỳ mà bà trị vì thì bà đã xây dựng cái mối hòa bình với lại người Pharisee, và chính bà cũng là một người Pharisee rất là tận tâm. So she accepted more Pharisees on her, sort of like a political the activities. So the Pharisees, can now command more than before. Và bà cũng đã cho phép cái sự ảnh hưởng của người Pharisee và cái cách tiếp cận Pharisee trong cái là cách tiếp cận chính trị của bà, và như thế thì trong cái thời kỳ này thì người Pharisee họ có nhiều cái thẩm quyền hơn. So under her reign, with the help of the Pharisees, they call the ketubah. This is the marriage contract was reintroduced. The ketubah was already there, but they reestablished the ketubah again. Và trong cái thời kỳ bà trị vì cộng với lại cái sự giúp đỡ của người Pharisee thì ketubah, tức là cái hợp đồng hôn nhân của người Do Thái đã được tái thiết lập. Tức là vốn dĩ thì nó vẫn có cái ketubah, nhưng mà trong thời kỳ này thì ketubah nó được đưa vào sử dụng lại và được phát triển hơn. So the ketubah, the marriage contract, it states how property is being handled during the time of the marriage. Và trong ketubah, hợp đồng hôn nhân này có nói rằng có đề cập đến cách mà tài sản sẽ được xử lý như nào trong cái thời kỳ trong thời gian kết hôn. So what happens to the property if the marriage is dissolved? Like I said, when they get divorced, what happened to the property? Và điều gì sẽ xảy ra với khối tài sản đó nếu như mà cuộc hôn nhân đổ vỡ, ví dụ như là họ ly dị nhau? Or when the husband died suddenly, and how the widows can be supported. Và hoặc là nếu như mà người chồng đột ngột qua đời thì cái người góa phụ này sẽ được hỗ trợ như thế nào? So basically, widow was supposed to maintain the similar living standard, but so usually the widow keeps the house. Và về căn bản thì những người góa phụ vẫn cần phải được duy trì các cái tiêu chuẩn sống tương tự, và người góa phụ này sẽ là người giữ ngôi nhà. So the property can be designated for her support, but she does not have the ownership of the property. The ownership goes to the sons. Và tài sản có thể được giao cho người góa phụ để hỗ trợ cuộc sống của cô ấy. Nhưng tuy nhiên thì người góa phụ này không có quyền sở hữu tài sản, mà quyền sở hữu được truyền lại cho con trai. But the most common Jews has very little. They don't have much property. Nhưng mà những người Do Thái bình thường thì họ có rất là ít tài sản. So if a husband dies and then if the widow does not have sons, then basically then she became like helpless. Và nếu như mà người chồng đột ngột qua đời, rồi người góa phụ này lại không có con trai nữa thì cái người góa phụ này trở nên gọi là vô vọng. So in the time of the Old Testament, the local village has to provide the widow the food, any other need. So that was the local community responsibility. Và nếu như mà người góa phụ trở nên
không có nơi nương tựa như thế nữa thì những người ở trong cộng đồng sẽ cần phải giúp đỡ và lo liệu cho cuộc sống của người góa phụ, và thường là những tổ chức tôn giáo sẽ lo liệu công việc đó. But the later the town becomes a city, it gets bigger and bigger, right? So at the time of New Testament era, you know, the city becomes is huge. Nhưng tuy nhiên thì dần dần trải qua thời gian thì một cái thành nhỏ bắt đầu phát triển thành cái thành phố và nó đông đúc hơn, có nhiều người hơn. Thì trong thời kỳ Tân Ước thì cái thành phố này bắt đầu trở nên rất là rộng lớn. So that the responsibility for the widow support goes to the synagogue, not the local community. Và trách nhiệm để coi sóc nhu cầu của người góa phụ sẽ thuộc về hội đường Do Thái, chứ không còn là nằm trong cái cộng đồng địa phương nữa. You know, you can picture like the local church has sort of the responsibility for their members. Chúng ta có thể tưởng tượng là giống như hội thánh địa phương thì sẽ có những cái trách nhiệm nhất định đối với các thành viên của mình. Remember the book of Acts, they talk about the widows, like you know, the Hebrew widows and the Hellenist widows. There was a conflict in between, right? Và chúng ta có thể nhớ ở trong sách Công vụ thì có nói về các bà góa là người Do Thái và các bà góa là người Hy Lạp thì có những cái mâu thuẫn với nhau. You know, before there were they get a care from the local synagogue, but after they believe in Jesus, they had to leave the synagogue. So now it's a sort of the church's responsibility. Khi mà họ ở tại thành phố thì họ được những cái nhu cầu của họ được chăm sóc bởi hội đường Do Thái, nhưng mà khi mà họ tin nhận Chúa Giêsu thì lúc này họ phải rời khỏi hội đường, thì lúc này trách nhiệm lại thuộc về hội thánh địa phương. So now you can feel the tension between the Hebrew widows and the Hellenist widows for their support, because probably all the church has a very limited resources too. So they, in a way, they sort of fight for their support. Và như vậy chúng ta có thể tưởng tượng được cái tình trạng căng thẳng giữa các bà góa này với nhau, bởi vì là cái trách nhiệm của hội thánh bắt đầu tăng lên, nhưng mà cái nguồn lực thì lại có giới hạn, nên là họ phải giống như tranh đấu để mà nhận được những cái sự trợ cấp. So the coin has two sons, Hyrcanus second and then Aristobulus second. The Hyrcanus second is the elder, but she is weak. Và nữ hoàng Salome có hai người con trai là Hyrcanus và Aristobulus, nhưng tuy nhiên Hyrcanus là người Anh, nhưng mà người Anh này lại yếu ớt hơn. The Aristobulus is the younger one, but he is a stronger man, and then he was a Sadducee. Aristobulus là em nhưng mà lại là người mạnh mẽ hơn và là người Sadducee. Salome appointed his older son, Hyrcanus II, as a high priest. Và Salome đã bổ nhiệm Hyrcanus là thầy tế lễ. Obviously, Aristobulus, the younger son, did not like it. So there was the conflict for the power between two sons. Và chắc chắn là người em trai Aristobulus không có thích điều này, nên là dẫn đến cái sự tranh đấu để tranh giành quyền lực giữa hai người con trai. So both of them want to be the leader of the country, but they cannot draw the conclusions, like who is really stronger. Và cả hai người đều là những người lãnh đạo của quốc gia, nhưng mà họ không thể thống nhất được là ai sẽ cái sự lãnh đạo của người nào sẽ mạnh hơn. So interestingly, both of them extended their hands to the Rome for help. Và rất thú vị đấy là cả hai người bắt đầu tìm kiếm sự giúp đỡ từ La Mã. So that's why the Roman general Pompey entered
the Jerusalem, and he basically took over the Israel. Và đó là lý do vì sao mà gọi là tướng chỉ huy quân đội La Mã Pompey đã đi vào Israel và ông đã chiếm Israel. You know, until now, it's about maybe like almost like 70 years. Israel was an independent country, but all of a sudden, they, now they are under the Rome. Và như vậy thì trong vòng khoảng 70 năm, Israel đã được hưởng cái sự tự do và tự trị, nhưng mà bây giờ đột nhiên Israel lại nằm dưới quyền kiểm soát của La Mã. Between these two, the two brothers, the civil war, the conflict, there's another person called Antipater. He is the father of the Herod the Great. Okay, now he entered the scene, like now he entered the political place of the Israel. Và trong cái bối cảnh chiến tranh nội bộ như thế thì xuất hiện một người là Antipater. Ông là cha của Herod đệ nhất, và như thế thì ông đã bước vào trong cái bối cảnh chính trị như thời kỳ này. So when Pompey took the Israel under the Roman, first thing he did is he released the Samaria, okay, give them like a back to, let them just practice their way so that they can again go to the Mount Gerizim and then they can just do their rituals. Và khi mà Pompey thống trị được Israel thì điều mà ông làm đấy là ông đã trả tự do cho Seminary, và ông cho phép họ được quay trở lại trong những cái nghi thức tôn giáo của họ như họ đã làm trước đây, nên là họ quay trở lại để đến đền thờ ở trên núi Gerizim. See, that's why the Samaritan woman says, our father worship in this mountain, Mount Gerizim, and you people say that in Jerusalem is the place where the men ought to worship. You see the tension between the Mount Gerizim and in Jerusalem, because through the history, they practiced, they could not practice, they practiced, it changed over time. Và đó là lý do vì sao mà người đàn bà ở trong sách Tin Lành Giăng có nói là tổ tiên chúng tôi đã thờ phượng trên ngọn núi này, tức là núi Gerizim, còn các ông lại bảo Jerusalem mới chính là nơi để thờ phượng. Như vậy thì cho thấy cái sự xung đột căng thẳng giữa người Seminary và người Do Thái về những cái hình thức nghi lễ tôn giáo, bởi vì là họ đã quá quen thuộc với lại cái cách thờ phượng của họ và họ cứ làm từ đời này qua đời khác. See, now all of a sudden the country is now under Rome, no more, under independent status. Vậy thì rất đột ngột bây giờ quốc gia lại nằm dưới quyền kiểm soát của La Mã và không còn được tự do nữa. Interestingly, around this time, we see the Jewish literature in saying that there is a sort of the messianic hope. Và cũng trong thời kỳ này thì bắt đầu trong những cái ghi chép về văn học và lịch sử thì có thấy xuất hiện cái niềm hy vọng của người Do Thái về đời cứu thế. Remember, the Hasmonean kingdom is not the descendant of King David. Và chúng ta nhớ là dòng dõi và hậu tự của gia đình Hasmonean, cái giai đoạn trị vì của Hasmonean không phải xuất phát từ dòng dõi của vua David. And also the Hasmonean is just a village local priest, not the high priest family. Và gia đình của Hasmonean cũng là một gia đình làm chức thầy tế lễ của địa phương thôi, chứ không phải là chức thầy thượng tế. But over the Hasmonean kingdom, actually they oppressed the people too, their own people. Và cũng trong chính cái sự cai trị của gia đình Hasmonean này thì họ cũng đã áp bức chính người dân của
chính dân tộc của họ. And people start to think because they are not the right legitimate line of King David, and they're not the right priest group. Và người Do Thái họ cũng suy nghĩ là như thế thì có thể là bởi vì cái người cai trị này không có phải là dòng dõi của kiểu dòng dõi chính thức, nên là cũng không phải là người sẽ cai trị hoặc là sẽ giải phóng dân tộc của họ một cách chính thức. So they are wishing for the Messiah, but their image was the sort of the conquering Messiah. It's more like a military Messiah. Và họ cũng bắt đầu tìm kiếm một đấng Messi, nhưng tuy nhiên cái hình dung của họ là đấng Messi này là đấng Messi mà sẽ là một đấng chiến thắng. Tức là họ đang nghĩ sẽ có một cái nhân vật quân đội sẽ xuất hiện và giải phóng họ. So this is the Psalms of the Solomon, chapter 17, and this book is written sometime after 63 BC. Và đây là Thi Thiên của Salomon, chương 17, và nó được viết trong cái giai đoạn năm 63 trước công nguyên. So it says that he, basically that's a Messiah. The Messiah shall destroy the pride of the sinner, and with a rod of iron, Messiah shall break in peace all their substance. He shall destroy. Nations shall flee before him. Like it's really like a military conquering image. Và trong cái sách này có nói là Ngài, tức là đấng Messi sẽ phá hủy sự kiêu ngạo của tội nhân như bình gốm, bằng cây gậy sắt Ngài sẽ đập tan chúng, Ngài sẽ phá hủy, các nước sẽ phải chạy trốn trước Ngài. Như vậy thì những cái sự miêu tả này giống như là đang đề cập đến một cái nhân vật quân đội mà sẽ chinh phục các quốc gia. So this is the documents. It's from the Dead Sea Scroll. This is Essence in a community, Dead Sea Scroll. Đây là một cái tài liệu khác được tìm thấy ở trong cuộn Biển Chết. So it says that this is the branch of David. Basically, this means the Messiah. Và trong này còn nói là đây là dòng dõi của David, tức là đề cập đến đấng cứu thế. It says all the forces of Belial, that means like a Satan. So, and they shall be judged. The team is the Romans. So basically it says Messiah will judge the Romans, which is the Satan. Và trong này cũng còn nói tiếp là khi đó thì tất cả các thế lực Belial, tức là nói đến ma quỷ, Satan sẽ bị phán xét, và vua của Kitchen, tức là người La Mã, cũng sẽ bị phán xét. Vậy thì họ cho thấy là đấng Messi sẽ phán xét người La Mã, những người cầm quyền La Mã, và những người cầm quyền La Mã này giống như là Satan. So the Messiah is expected to lead Israel in war against especially Romans. That was the expectation. Vậy thì họ kỳ vọng là đấng Messi sẽ lãnh đạo dân Israel trong một cái cuộc chiến nổi dậy để chống lại dân La Mã. This is the Samaritan Messianism. They only believe the Torah. So basically, they're waiting for the Moses and the future Messiah, just like Moses, based on the Deuteronomy. Và đây là cái niềm tin về đấng cứu thế của người Seminary. Thì đối với họ thì chỉ có hai nhà tiên tri thôi, một là Môi-se và thứ hai là đấng Messi sẽ đến. Như vậy họ chờ đợi một đấng tiên tri tương tự như là Môi-se. So this is the green area is the sort of the Judea under the Hircan is the second. So after the Roman took all those territory, now the Judah is much smaller than before. Khu vực màu xanh ở trong bản đồ này, chúng ta thấy đây là biên giới của Do Thái trong thời kỳ trị vì của Hyrcanus đệ nhị, và như vậy thì chúng ta thấy là cái lãnh thổ Do Thái đã bị giảm đi khá là nhiều.
So when the Pompey gave this territory to Hyrcanus, actually he appoint Antipater, this is Herod's father, as a governor, okay, Roman official governor. So now there's Herod Antipater. I mean, the Antipater comes with the Herod and then his brother. They are sons, okay. Và khi mà Pompey cai trị Israel thì ông đã đưa đưa cái khu vực Juda này cho Hyrcanus, và sau đó thì Pompey cũng đã chỉ định Antipater là bố của Herod làm người cai trị. Và như vậy là Herod và tức là các con của Antipater cũng đã bắt đầu bước vào trong cái cuộc chiến tranh về bước vào trong cái lĩnh vực về chính trị này, và là người cai trị thuộc về cái gọi là cái chế độ của La Mã. All right, so let's talk about the Pharisee and the oral Torah a little bit more deeper now. Và bây giờ chúng ta sẽ nói về cái giai đoạn Hasmonean kỹ hơn. See, I explained why the written law, written Torah must be interpreted, because they're looking for the how to apply the meaning of the written Torah. That was the main focus. Và tôi đã giải thích về cái ngũ kinh truyền miệng, tức là họ phải giải thích, họ phải thông giải sách ngũ kinh được viết như thế nào. And this is how the Pharisees viewed themselves for the authority of the interpretations. So Và it says, đây là cách mà người Pharisee đã coi bản thân mình có cái thẩm quyền như thế nào khi mà nói về cái việc diễn giải kinh luật. So Moses received the law from the Sinai, the Mount Sinai, and committed it to Joshua, and then it goes to the elders, and then it goes to the prophet, and later it goes to the man of the great synagogue, which is now later Pharisees. It's their claim, okay? It's the Pharisees' claim. Đây là cái điều mà người Pharisee họ đã tự nhận. Đấy là họ trong này có ghi chép là Môi-se đã nhận luật pháp từ Sinai và truyền lại cho Giô-suê, từ Giô-suê đến những trưởng lão, đến các nhà tiên tri, và từ các nhà tiên tri truyền lại cho những người của đại hội đường, tức là cái hội đường Do Thái lớn nhất, tức là sau này được biết đến chính là những người Pharisee, thì họ tự nhận về mình như thế. So the written Torah says you should not work on the Sabbath. Okay, so what is working, what is not working? Và trong ngũ kinh bản viết có nói là không được làm việc trong ngày Sa-bát. Vậy thì như nào là làm việc, như nào là không làm việc? So over times they developed kind of like the interpretations, like okay, this should be working, this should be considered as working, and cannot be a working. So systematically they build up sort of their own criteria. Và dần dần thì họ tự hiểu, ví dụ như thế nào là làm việc, như này là làm việc, như này là không làm việc, và dần dần thì họ bắt đầu xây dựng những cái tiêu chí riêng của họ. But the problem is, like, if you don't give authority, people will not follow, right? So they have to give the same authority as the written Torah so that the people will follow whatever their interpretations. Nhưng mà nếu như mà không có thẩm quyền thì người dân họ cũng sẽ không có làm theo. Vậy nên là họ đã cho cái kinh Torah truyền miệng, tức là cái cách mà họ giải nghĩa kinh Torah bản viết có thẩm quyền tương tự như là kinh Torah bản viết. So that's why the Pharisees become the leaders of a synagogue, and they have authority over the interpretations. Và đấy là lý do vì sao mà người Pharisee trở thành lãnh đạo của hội đường Do Thái, và họ có thẩm quyền
trên những cái trên những cái việc giảng dạy hoặc là thông dịch kinh thánh. And it says it became the traditions of the elders. Và nó được gọi là truyền thống của các trưởng lão. However, Sadducees did not accept any of these traditions, so, because they only accept the written Torah. So they rejected most of those traditional or oral Torah. Và tuy nhiên đối với người Pharisee thì họ không có chấp nhận những cái truyền thống này, bởi vì là đối với họ thì họ sẽ chỉ chấp nhận kinh Torah nguyên bản, cái ngũ kinh mà được chép lại thôi. So when we read a New Testament, when it talk about the law, we have to be careful whether it is a written Torah or it is the oral Torah they're talking about. Vậy nên khi mà chúng ta đọc kinh thánh Tân Ước, khi mà chúng ta bắt gặp từ luật pháp thì chúng ta cần phải cẩn thận để xem là nó là luật pháp mà theo dạng truyền miệng hay là luật pháp ngũ kinh của Môi-se. Remember that in the New Testament, all the writers were the products of a synagogue. There were none were priests as the author. Và ở các trích giả của kinh thánh Tân Ước thì tất cả đều là sản phẩm của hội đường Do Thái, không có ai là thầy tế lễ cả. So the New Testament was built on the very like a Pharisaic perspective in many areas. Như vậy thì có nhiều khía cạnh ở trong kinh thánh Tân Ước là được xem xét dưới góc độ của người Pharisee. All right, let's see the other difference. The Acts chapter 23, verse 8. For the Sadducees say that there's no resurrections, no an angel, and nor a spirit. So it says like they don't believe angel. Trong chúng ta cũng sẽ xem một sự khác biệt nữa, đấy là trong sách Công vụ đoạn 23 có nói rằng người Sadducee nói rằng họ không tin người chết sống lại, họ cũng không tin có thiên sứ hay là không tin về thần linh. So what does that mean? The Sadducees did not believe the existence of the angel, or what does that mean? Like they say there's no angel. Vậy thì điều này có nghĩa là gì? Liệu người Pharisee nói là họ không tin là có sự tồn tại, hay là không có sự tồn tại của các thiên sứ, hay là ý của họ là gì khi mà họ nói rằng cũng chẳng tin có thiên sứ? Remember that the Sadducees accepted a written Torah. Và chúng ta nhớ là người Sadducee thì họ chỉ chấp nhận ngũ kinh bản viết thôi. Remember the written Torah actually talk about the angel. Nhưng mà trong ngũ kinh bản viết này cũng có đề cập đến thiên sứ. Remember the story of the Sodom and Gomorrah? Chúng ta có nhớ câu chuyện của Solomon, the story of Sodom and Gomorrah. Chúng ta có nhớ câu chuyện về thành Sodom và Gomorrah. Before God destroyed the Sodom and Gomorrah, God visited Abraham. Chúng ta nhớ là trong câu chuyện này thì trước khi Chúa hủy diệt thành Sodom và Gomorrah thì Chúa đã đến thăm Abraham. So who visited Abraham? Vậy thì ai đã đến thăm Abraham? There were Three angels. Yeah, three angels. So that's why they must believe the existence of the angel, because the Torah talk about the angel. Như vậy thì có 3 thiên sứ đã đến thăm Abraham. Như vậy thì đối với người Sadducee thì chắc hẳn là họ tin có thiên sứ, bởi vì trong ngũ kinh đã chép về sự xuất hiện của thiên sứ. But then how can we understand this meaning? Acts 23 verse 8 says they don't believe
an angel. Vậy thì chúng ta có thể hiểu câu Kinh Thánh trong sách Công vụ 23 câu 8 khi mà người Sadducee nói rằng họ không tin của thiên sứ như thế nào? So this is the hint. Đây là một gợi ý. Just read Acts 12, verse 13 to 15. Chúng ta có thể đọc Công vụ chương 12 từ câu 13 đến 15. I'll give you another hint. Tôi sẽ cho các bạn một gợi ý nữa. First Corinthians chapter 11, verse 10. Đoạn 11 câu số 10. And read these two places, and Và then hãy đọc hai câu Kinh Thánh này share your thought. và xin vui lòng chia sẻ suy nghĩ của chúng ta. I want two people share their thought. Xin mời hai người sẽ chia sẻ suy nghĩ của chúng ta nhé. Em lặp lại toàn bộ câu hỏi em. Can you repeat the question? Apparently the Sadducees believe the existence of angel. However, the Acts 23 says the Sadducees says that there's no angel. So why the Acts says Sadducees don't believe the angel? Câu hỏi là theo như kinh Cựu Ước và Ngũ Kinh thì chúng ta biết là người Do Thái, người Sadducee sẽ tin vào thiên sứ bởi vì là có ghi chép ở trong Ngũ Kinh. Nhưng tuy nhiên trong Công vụ đoạn 23 câu 8 có nói là người Sadducee không tin vào thiên sứ. Thì chúng ta hiểu điều này như thế nào? Chúng ta hiểu cái câu kinh này trong Công vụ như thế nào? Người Sadducee là giống như một phần của bộ phận lãnh đạo của người Do Thái, lãnh đạo về thuộc linh của người Do Thái thôi. Bên cạnh đó thì người Pharisee lại tin, cho nên do đó họ không hẳn cái điều mà người Sadducee không tin thì là dẫn đến những người Do Thái khác không tin. Nhưng mà đấy là tóm lại đang nói là người Sadducee có thể họ không tin, nhưng mà điều đó không liên quan gì tới những người Do Thái khác. Những người Do Thái khác họ vẫn tin rằng có thiên sứ, có sự sống lại, có cõi đời đời. Ý của anh tức là người Sadducee sẽ khác so với những người Do Thái đúng không ạ? Đúng rồi ơi. Yeah. I think that the Sadducees, they are the religious leaders of the Jewish of the Jews. If the Sadducees, they do not believe in resurrection or angel or spirit, but they
like even little other Jews might not believe in those things. What he means is that maybe there is the difference between the Sadducees and the other ordinary Jewish that who may believe or who may not believe. So basically, the Pharisees believed the angels, not just Pharisees. Many other people at the time apparently believed the angel, but somehow the Acts says Sadducees, they say there's no angel. They say there's no resurrection. They say there's no angel. So this is the Sadducees' view. Chúng ta biết là trong kinh Torah, trong ngũ kinh thì có chép về thiên sứ, nên là về bản chất thì những người Sadducee họ có tin là có thiên sứ, nhưng mà vì sao mà trong công vụ, trong sách công vụ lại nói là người Sadducee nói rằng họ không có tin vào thiên sứ? theo theo như anh được biết là người Saduce là có liên hệ với người La Mã, và họ là cái tầng lớp lãnh đạo thuộc linh, nhưng mà người ta rất là giàu. Hình như họ là người Lai với người La Mã và người Israel thì phải, cho nên thành thử ra cái họ sử dụng cái lý luận, cái lý của họ là nhiều, chứ không phải là dựa theo cái nền tảng của kinh thánh. Do họ là thuộc dạng giới lãnh đạo thuộc linh đó, nhưng mà họ hiểu kinh thánh theo cái lý trí của họ thôi. I think the Sadducees, maybe they have the relation with the Romans, and they are the rich one. So maybe they use their mind to understand the Bible more than using their faith. The Sadducees is supposed to be very conservative because they only accept the written Torah. So their interpretation was very conservative. Người Sadducee là người thuộc về cái trường phái rất là bảo thủ, bởi vì là họ tin tất cả những điều được chép ở trong ngũ kinh, cái bản viết chứ không phải là những cái phong tục bằng lời ấy. Thì như thế cái cách mà họ hiểu kinh thánh cũng rất bảo thủ, tức là họ không có dễ để thay đổi như thế này. So what is the story of the Acts chapter 12, verse 13 to 15? What is this story? Thì câu chuyện được đề cập đến ở trong công vụ chương 12 câu số 13 đến 15 là gì? Can anyone explain what was the story here? Chúng ta có thể giải thích trước tiên là xin mời một ai đó có thể giải thích chuyện gì đang diễn ra ở trong công vụ chương 12 từ câu 13 đến câu 15 được không? Peter đang Führer đang ở trong ngục bắt bị xiềng. in the prison, and Yeah, he was in the yeah. prison, right? So what the other disciple did? Vậy thì những môn đệ khác đã làm gì? Các môn đồ khác thì đang ngồi cầu nguyện ở trong một nơi khác. So other apostles prayed in other place. Yeah, they gather and then they pray for Peter. And then all of a sudden,
someone came. Vậy thì các môn đồ khác nó hợp lại với nhau và cầu nguyện cho Peter ở một địa điểm khác. Vậy thì đột nhiên Führer lại xuất hiện. And then the servant girl named Rhoda went outside, and then she realized Peter. Và có một người chị giúp việc tên là Rhoda đã tiến lại gần cửa để nghe ngóng, thì chị nhận ra tiếng nói của Führer và chị mừng quá, và chị nhận ra đấy là Führer. So instead of opening the door, she went back to the house and then tell them the Peter is outside. Và thay vì là mở cửa cho Führer thì chị chạy vào trong nhà báo tin cho các sứ đồ là Führer đang đứng ở bên ngoài. Other disciples says, "You're crazy." Và các sứ là cô điên rồi. And then the Rhoda says, "No, no, no, he is out there." Và nhưng mà Rhoda nói là không, tôi không có điên và Führer ở ngoài thật mà. And then the disciple says, "Okay, then it's not Peter. It has to be his angel." Và các thiên sứ lại đáp lại, thế thì không phải là Führer đâu mà là thiên sứ của Führer đó. See, when the Acts recorded, when the reader reads the Acts, everybody understood what that means. Và khi mà tức là những người đọc sách Công vụ thì chúng ta có thể hiểu được ý nghĩa của cái từ thiên sứ ở đây là gì. Simply, we don't understand because we don't know their culture. Tôi xin lỗi là khi mà đọc thì không hiểu được thiên sứ của Führer là gì, bởi vì là chúng ta không hiểu được cái văn hóa của họ. Apparently, at that time, they have sort of the guardian angel concept. They developed the sort of the guardian angel. Và có lẽ trong cái thời kỳ đó thì họ đã có một cái khái niệm gọi là các thiên sứ bảo vệ. So they believe that Peter is in still prison. So if you hear his voice, it should not be Peter's. It has to be his guardian angels. Và như vậy họ tin rằng nếu mà họ nghe thấy tiếng của Führer trong bối cảnh này thì đó không phải là Führer thật mà là tiếng của thiên sứ bảo vệ của Führer. See, another verse, 1 Corinthians chapter 11, verse 10. Someone can read this verse. Một câu kinh thánh khác trong sách 1 Cô-rinh-tô chương 11 câu số 10. Xin mời một người sẽ đọc câu kinh thánh này lên ạ. Em xin phép được đọc. Bởi đó, vì các thiên sứ phụ nữ nên mang trên đầu một dấu hiệu của uy quyền. Again, there is the angels mentioned here. Và chúng ta lại thấy thiên sứ được đề cập đến ở trong câu kinh thánh này. The Apostle Paul says the woman has to cover their head because of the angels. Và Phaolô còn nói là phụ nữ nên mang trên đầu một dấu hiệu của uy quyền bởi vì các thiên sứ. Again, this is like a cultural stuff. So we don't know their culture, so it's not easy to understand. Và có lẽ đây cũng là một cái điều thuộc về văn hóa, và nếu như chúng ta không hiểu văn hóa thời điểm đó thì cũng rất là khó để có thể hiểu được câu kinh thánh này. Again, this is from the Dead Sea Scroll. There's two different documents, and then it says angels are present during Holy War and during the assembly of the community. Và cái đoạn đã được ghi chép ở trong cuộn Biển Chết còn nói rằng các thiên sứ hiện diện trong cuộc thánh chiến và
các thiên sứ cũng hiện diện ở trong cộng đồng nữa. So the implication is this: they believe that there is the angel during the sort of the worship or service to God. Okay, that's their belief, you know. So they have sort of their own angel concept. Và đây là cái hàm ý, thì họ tin là khi mà thờ phượng Chúa thì có sự hiện diện của thiên sứ, và từ đấy thì họ phát triển cái khái niệm về thiên sứ riêng của mình. So this is probably like the Jewish culture, you know, during the worship to God. You know, it's a better practice to cover the head. You know, remember the Jewish man had the hat over the head. You know, small like a hat, right? They cover their head. Và như thế thì ở trong sự hiện diện của Chúa thì chúng ta cũng có thể quan sát thấy theo phong tục của người Do Thái thì phụ nữ sẽ mang cái trùm đầu, còn kể cả là người nam thì chúng ta cũng thấy là trên đầu họ có mang một cái mũ nhỏ nhỏ để che đầu. And then one of the reason is because angels watching over it. Và bởi vì là họ tin là đang có thiên sứ đang nhìn họ. So it is not easy to capture how they view the angel in the first century, okay? But there are many different ideas. There are many different concepts developing at the time. Thực ra cũng không thể khẳng định được là họ ở thế kỷ thứ nhất sau công nguyên thì người Do Thái họ nhận định như thế nào về thiên sứ, nhưng mà có khá là nhiều những cái giả thuyết và các kiểu khác nhau đã được đưa ra. So it's not just angel. Actually, the concept of the Satan also the devil or Satan also developing during this time. Và nó không chỉ là khái niệm về thiên sứ, nhưng mà khái niệm về Satan hay là ma quỷ cũng được phát triển vào cái thời gian sau đó. So the interpretation of the Satan in the Old Testament, the literal interpretation of the Old Testament, and then the New Testament is a little bit different. There's a cultural difference, okay? Và cái cách hiểu về Satan ở trong Kinh Thánh Tân Ước và Kinh Thánh Cựu Ước cũng rất là khác nhau bởi vì cái văn hóa khác nhau. So although the Sadducees believe the existence of the angel itself, however, they don't believe any other interpretation, like the Pharisees saying the guardian angel or this angel is watching over, you know, something like that. They don't accept other angel interpretations developing at that time. Và như vậy thì người Sadducee họ tin vào thiên sứ thật như là đã được ghi chép ở trong Ngũ Kinh, nhưng mà họ sẽ không tin vào cái cách bất kỳ một cách hiểu nào của người Pharisee về thiên sứ, ví dụ như là thiên sứ bảo vệ hay là thiên sứ hiện diện trong sự thờ phượng hoặc cầu nguyện. And then also Sadducees says there's no resurrection. Cũng có một câu kinh thánh nói về người Sadducee là họ không tin là có sự sống lại. So basically, Pharisees say the souls are immortal in the afterlife. You know, souls never die, and then there will be the bodily resurrections, and then there will be a reward and punishment according to how people lived in this life. Đối với người Pharisee thì họ tin là linh hồn là bất diệt, và tức là linh hồn sẽ bất diệt ở trong sự sống đời đời. Và thứ hai là họ tin rằng có sự sống lại của thân thể. Thứ ba là họ tin rằng sẽ có sự thưởng và phạt tùy theo cách mà mọi người đã sống ở trên đất này. So when they talk about the bodily resurrection, that means you just resurrect as exactly the same figure just right before you die.
Và khi họ nói về sự sống lại của thân thể thì họ tin là cái cơ thể được sống lại này chính xác là cái cơ thể mà trước khi mà họ chết đi. And because they believe the afterlife, they're talking about the reward and punishments. That is like a future reward and the future punishment in Và afterlife. bởi vì họ tin vào sự sống đời đời nên là cái phần thưởng hoặc là bị cái sự trừng phạt này họ cũng đề cập đến những cái phần thưởng và phạt ở trong tương lai khi mà họ đã ở trong sự sống đời đời. But in the Sadducees, they do not believe the soul, the immorality of the soul. So the soul dies when you die. Đối với người Sadducee thì họ không tin vào sự bất diệt của linh hồn, và họ nghĩ là khi mà bạn chết thì linh hồn của bạn cũng sẽ chết. And therefore, they don't believe in the resurrections, and they don't believe any reward and punishment in afterlife. Và bởi vậy nên họ sẽ không tin vào sự sống lại, họ cũng không tin là có thưởng hoặc phạt ở đời sau. They believe that we receive the reward in this life. Okay. Họ tin là một người sẽ nhận được những cái phần thưởng của mình ở trong chính đời này. But actually, since they believe only the written Torah, that might be the good interpretation, right? Because Torah says, if you keep the commandment, you'll be blessed. But if you don't keep the commandment, you'll get a curse. It sounds like it happens in this life. Nhưng bởi vì là họ tin vào ngũ kinh nên là đấy là một cái cách hiểu khá là tốt đối với họ. Trong ngũ kinh có nói là nếu như mà tuân giữ các điều răn thì sẽ nhận được những phước hạnh, nhưng nếu không tuân giữ các điều răn thì sẽ nhận được những cái sự rủa xả. Như vậy thì họ sẽ nhìn cái phước hạnh và sự rủa xả này dưới cái góc độ là ở cuộc sống đời này hơn. In the book of the Matthew, it talk about the resurrections. Và trong sách Matthew nói về sự sống lại. In the chapter 22, verse 24 to 25, asking, teacher, Moses said, if a man dies having no children, his brother as next of kin shall marry his wife and raise the children for his brother. Now there are 7 brothers with us, and then the first married and died and having no children, left his wife to his brother. So he goes all those, 7, and then later they all die without a child. Và trong đoạn kinh thánh này có nói là họ hỏi thưa thầy Môi-se dạy, nếu ai chết mà không có con thì em người ấy sẽ lấy vợ góa của anh để có con nối dõi cho anh. Bây giờ giữa chúng tôi có 7 anh em nọ, người anh cả lấy vợ rồi chết không có con để lại vợ cho em kế. Họ cứ đi lần lượt cho đến hết cả 7 người anh em. Và họ đặt ra một cái câu hỏi. And ask in the resurrections, therefore, whose wife of the 7 will she be? For they all had married her. Basically, they're asking, like, since all 7 married to her, after life, who's gonna be her husband? Is it all 7 or one of them? It's like that was the sort of the question. Và câu hỏi đó là, vậy vào ngày sống lại, người đàn bà ấy là vợ của ai trong 7 anh em? Bởi vì tất cả đều đã lấy người ấy. Như vậy thì họ đang muốn hỏi là khi mà sống lại thì người đàn bà này sẽ là vợ của cả 7 người hay là của ai ở trong số những người đó, bởi vì cả 7 người đều đã lấy người ấy rồi. And this shows how Pharisees understand the literal resurrections. Like after resurrection, they think that their life is just like here. Câu kinh thánh này cho chúng ta thấy được cái cách hiểu của người Pharisee về cái sự sống lại. Họ hiểu một cách theo nghĩa đen, đấy là cái sự sống lại như là cái cuộc sống ở đời này, thường mọi hoạt động nó cũng sẽ vẫn như thế.
In the Matthew, when Jesus described the resurrection, this is what he said: "I'm the God of Abraham, and the God of Isaac, and the God of Jacob. He is not the God of the dead, but of the living." That was Và Jesus' answer. đây là câu trả lời của Chúa Giêsu khi mà Chúa đã trích dẫn một câu kinh thánh về chính lời của Chúa, thì nói rằng ta là Đức Chúa Trời của Abraham, Đức Chúa Trời của Isaac, Đức Chúa Trời của Jacob. Ngài không phải là Đức Chúa Trời của người chết mà là của người sống. And interestingly, the Jesus quoting the from the Exodus, okay, but for the resurrection, there are other books, but she quoted it from the Exodus. This is one of the Torah. Và Chúa Giêsu đã trích dẫn cái câu kinh thánh này từ sách xuất hành, và dĩ nhiên là khi liên quan đến câu kinh thánh này trong Matthew thì có kèm theo một vài địa chỉ nữa, nhưng mà chúng ta lấy chính xác câu ở trong xuất hành, và sách xuất hành là một trong 5 sách ngũ kinh. Because the Sadducees only accept the Torah, that's why Jesus quoted it from the Exodus, part of the Torah, okay? Bởi vì là người Sadducee họ chỉ tin vào sách ngũ kinh thôi, nên đó là lý do vì sao mà Chúa Giêsu đã trích dẫn từ chính sách ngũ kinh. There were Pharisees and Sadducees there, and then Jesus said there is a resurrection, right? Then it says that some of the scribes answered that, "Teacher, you have spoken well." Why? Because scribes and the Pharisees also believe the resurrections, not like the Sadducees. Và ở đó có thể là có cả người Pharisee và người Sadducee, nên khi mà Chúa Giêsu đáp lại như thế này thì có một vài chuyên gia kinh luật đã nhìn nhận là thưa thầy nói rất đúng, bởi vì là người Pharisee thì họ cũng tin vào ngũ kinh và họ cũng tin vào sự sống lại nữa. See, we can see how they view so differently for many different subjects. Okay, they don't have all the same voice. They have all different voice on the many different topics. Cái quan điểm của người Pharisee và người Sadducee khác nhau về rất nhiều chủ đề, rất nhiều khía cạnh, chứ không chỉ là một khía cạnh nào đó. And about the fate and free will, the Essenes think that everything is fate. Okay, they are very conservative, so everything is fate. Liên quan đến chủ đề về số phận hay là ý chí, thì người Essene họ coi tất cả mọi thứ đều liên quan đến số phận, tức là định mệnh. And then Sadducees says, no, everything is a human will. There's no fate. Nhưng mà người Sadducee cho là không, tất cả mọi thứ đều do ý chí của con người, chứ không có gì là do số phận cả. And then Pharisees said, no, there is a fate, also there is a human will. You see that there's a kind of middle ground. Và người Pharisee thì họ nói là tôi nghĩ là có cả số phận và vẫn có cả ý chí tự do của con người. Như thế thì người Pharisee ở đâu đó họ đứng ở giữa. All right, last topic. What language did Jesus did speak? Chủ đề tiếp theo đấy là Chúa Giêsu đã nói ngôn ngữ gì? Right. So there is a wide consensus among scholars that the Aramaic was the primary language spoken by Jews of the first century Palestine. Có một cái sự thống nhất giữa các học giả là tiếng Aram là cái ngôn ngữ chủ yếu mà người Do Thái đã nói trong thế kỷ thứ nhất ở tại Palestine. That is because of the evidence, because of the majority of the documents recovered from this time is mostly Aramaic. Bởi vì là có những cái bằng chứng được ghi chép, là những cái tài liệu được tìm thấy trong cái giai đoạn này chủ yếu là bằng tiếng Aram. See, most are not religious texts like the business contract, business invoice, business ownership, all kinds of the daily ordinary documents are in Aramaic.
Và hầu hết những cái văn bản không liên quan đến tôn giáo, ví dụ như là hợp đồng, hóa đơn hay là những cái giấy chứng nhận quyền sở hữu, rồi những cái dạng thức giao tiếp hàng ngày khác nữa, thì tất cả đều bằng tiếng Aram. So only the religious texts was in Hebrew, most likely. Và như vậy chỉ có những cái tài liệu về tôn giáo thì phần lớn là được viết bằng tiếng Hebrew. And most likely, also the Hebrew scripture was translated into the Aramaic in many places. Và có lẽ là kinh thánh tiếng Hebrew đã được dịch sang tiếng Aram ở khá nhiều khu vực. So actually, what language were spoken in the first century Palestine? Vậy thì câu hỏi là những ngôn ngữ nào đã được nói ở tại Palestine vào thế kỷ đầu tiên? So there are basically three main language. First is the Aramaic, that was the widely spoken since the exile. Về căn bản là có ba ngôn ngữ chính. Thứ nhất là tiếng Aram. Tiếng Aram đã được nói khá là phổ biến kể từ cái thời kỳ lưu đày ở tại Babylon. The second is the Greek. Thứ hai là tiếng Hy Lạp. And then the third is the Hebrew. Và thứ ba là tiếng Hebrew. So the question is, when the Bible was written, what language was used? What language was, spoken? What language was written? Và một câu hỏi nữa là khi mà kinh thánh được chép lại thì kinh thánh đã được chép lại bằng ngôn ngữ gì? Tức là cái kinh thánh bản viết tay được viết bằng ngôn ngữ gì và cái kinh thánh theo dạng nói được viết theo là ngôn ngữ gì? We don't have a clear answer for this at all. Chúng ta chưa có cái lời giải đáp rõ ràng cho câu hỏi này. And the scholars, divided it in many different ways, actually. Và thực chất thì các học giả cũng phân chia thành rất là nhiều những cách khác nhau. But in terms of the language, like how much you have to speak, as you identify as like you are able to speak. Một câu hỏi nữa là chúng ta nói được ở cái mức độ như nào thì sẽ khi mà mình nói một cái ngôn ngữ mới, chúng ta nói được bao nhiêu % hoặc ở cái trình độ như nào thì sẽ được gọi là có khả năng giao tiếp. I can say, maybe like 10 different Vietnamese word, like, xin chào or come on, but that doesn't mean that I can speak the Vietnamese. Ví dụ từ chính tôi chẳng hạn thì giả sử là tôi nắm được khoảng 10 từ tiếng Việt, ví dụ như là xin chào hay cảm ơn, nhưng điều đó không đồng nghĩa với việc là tôi có thể nói được tiếng Việt. At the time of Jesus, the Galilee was the commercial area too. So there are many traders and the Gentiles going through the Galilee. Và trong thời của Chúa Giêsu thì Galilee cũng là một cái trung tâm thương mại. Như vậy có rất nhiều người đến đây để làm ăn, kinh doanh và họ sẽ nói nhiều cái thứ tiếng khác nhau. I'm sure many of them just speak Greek, not Aramaic. Và tôi khá chắc là phần lớn họ sẽ nói tiếng Hy Lạp chứ không phải là tiếng Aram. So probably the Galilean knew some Greeks. Vậy thì có lẽ là những người Galilee họ biết được một phần nào đó tiếng Hy Lạp. But how much do they know? I don't know. It's not easy to know. Nhưng mà họ biết ở cái mức độ như thế nào thì tôi không biết được, và nó cũng không dễ để có thể nhận biết. But some scholars says that they knew the Greek fluently, like they speak and then they know how to write. Có một số học giả cho rằng người Galilee mà có thể sử dụng tiếng Hy Lạp một cách trôi chảy, tức là họ nói được và họ có thể viết được. And some scholars says, no, that's not possible. They only knew very few.
Và có những học giả khác cho là điều đấy là không thể và họ chỉ biết một phần nào đó thôi. So the question, did Jesus speak Greek? Một câu hỏi đặt ra là Chúa Giêsu có nói tiếng Hy Lạp không? See, there's one place that we can sort of make a guess. Đây là những chỗ mà chúng ta có thể phán đoán. You know, the Jesus stand before the governor, the Pilate. Chúng ta biết là Chúa Giêsu đã được giải đến trước quan tổng trấn Phi-lát. It is recorded in all those synoptic gospel, all four gospels. And I'm gonna just read the Matthew version. Và cái chi tiết này được nhắc đến trong cả 4 sách Tin lành, nhưng mà tôi sẽ tập trung vào sách So it says that meanwhile, Jesus stood before the governor, and the governor asked him, "Are you the king of the Jews?" "You have said so," Jesus replied. When he was accused by the chief priests and the elders, he gave no answer. Then Pilate asked them, "Don't you hear the testimony they are bringing against you?" But Jesus made no reply, not even to a single charge, to the great amazement of the governor. Tôi sẽ tập trung vào các đoạn kinh thánh ở trong sách Matthew chương 27. Đây là cái sự ghi chép của Matthew. Khi Đức Giêsu đứng trước quan thống đốc, quan hỏi ngài: "Anh có phải là dân Do Thái không?" Đức Giêsu đáp: "Như ông nói đó." Trong lúc bị các thượng tế và trưởng lão tố cáo, ngài không đối đáp gì cả, nên Phi-lát hỏi ngài: "Anh không nghe bao nhiêu lời chứng tố cáo anh sao?" Nhưng ngài không đáp một lời nào, đến nỗi quan thống đốc rất ngạc nhiên. Right here we have a Jesus. Ở đây chúng ta có Chúa Giêsu. We have a chief priest and the elders. Those are the Jewish people too. Chúng ta có các thầy thượng tế và các trưởng lão, tức là người Do Thái. And then we have a Roman governor, Pilate. Và chúng ta có quan thống đốc người La Mã là Phi-lát. Obviously, the Roman governor does not know Hebrew. Và nó khá là rõ ràng là những người La Mã, những người là ở trong chính quyền La Mã này thì họ sẽ không biết tiếng Hebrew. His mother language is probably Latin, but he could speak the Greek. Ngôn ngữ mẹ đẻ của họ có lẽ là tiếng Latin, nhưng mà có thể họ nói được tiếng Hy Lạp. Obviously, the chief priests and the elders do not know Latin. They only speak, they know Hebrew, and they may know Greek. Những thầy thượng tế và trưởng lão thì chắc chắn họ sẽ không biết tiếng Latin, mà họ sẽ nói tiếng Hebrew và có thể là họ sẽ nói được tiếng Hy Lạp. And here we don't know whether there was a translator or not. It doesn't say. Ở đây thì không có ghi chép nào về việc có sự xuất hiện của một người phiên dịch hay không. So if you think that there was no interpreter, then the Greek is the only language that they can communicate. Như vậy trong trường hợp là không có người phiên dịch thì Hy Lạp sẽ là cái ngôn ngữ mà tất cả những người ở trong đoạn kinh thánh này sử dụng là có khả năng cao nhất. And also Jesus talked to the centurion. Và Chúa Giêsu cũng nói với người thầy đội. Again, there's no description of the interpreter, so likely then they communicate by Greek. Và trong những đoạn kinh thánh này thì cũng không có đề cập đến người phiên dịch nào cả, nên khả năng là họ đã sử dụng tiếng Hy Lạp để giao tiếp. This is the John chapter 12. It says there were some Greeks among these who were going up to worship at the feast, and these then came to Philip. This is one of Jesus' disciples. So basically, the Greek talked to one of the disciples. Và trong sách Giăng cũng có nói là nhân kỳ lễ này cũng có mấy người Hy Lạp trong số khách hành hương lên thờ phượng Đức Chúa Trời. Họ đến gặp Philip. Philip là một trong các sứ đồ của Chúa Giêsu,
Như vậy thì những người Hy Lạp đã đến gặp một trong các sứ đồ. So if there's no interpreter again, then the language that they speak likely Greek. Và nếu như không có người phiên dịch thì như vậy khả năng cao là tiếng Hy Lạp là ngôn ngữ mà họ sử dụng để nói với nhau. For certain conversations, you don't need to know a deeper level of the language. If you know just some few expressions, you can actually communicate to each other. Và trong một số bối cảnh giao tiếp thì chúng ta không cần phải có cái sự hiểu biết quá sâu về một cái ngôn ngữ để có thể giao tiếp được. Như vậy thì chúng ta chỉ cần biết một cái mức độ nhất định nào đó về ngôn ngữ đấy thôi và chúng ta hoàn toàn có thể giao tiếp được với nhau. This is what the Josephus says. He was a very well-educated Jew, and then he was also a priest. Đây là những cái ghi chép của Josephus. Ông là một người Do Thái có học thức và là một thầy tế lễ. Originally, he wrote his writing in Hebrew, and then later he translated into Greek. Đầu tiên những cái bản viết tay của ông được viết bằng tiếng Hy Lạp, sau đó thì đã được dịch sang ngôn ngữ Hebrew. So in his writing, Josephus frequently indicated that the Greek was not his original language. Và trong những cái bản viết của mình thì Josephus thường xuyên đề cập đến Hy Lạp không phải là ngôn ngữ mẹ đẻ của ông. So he writes, says translate those books into Greek tongue, which I formally composed in the language of our country. I already said he originally wrote it in Hebrew, and then later he translated into Greek. Thì ở trong quyển sách, ở trong bản ghi chép này thì ông có nói là tôi dịch những quyển sách này sang tiếng Hy Lạp, và những quyển sách này thì trước đây tôi đã viết bằng ngôn ngữ của đất nước của chúng tôi. Thì như vậy ông đã viết bằng tiếng Hebrew là tiếng của người Do Thái, sau đó ông dịch sang tiếng Hy Lạp. So he said, I far exceeded them in the learning belonging to the Jews. So he tried to learn Greek more than any other people in the Jews. Okay, he tried so hard. Và ở đây có nói là tôi đã vượt xa họ trong việc học những cái điều mà thuộc về người Do Thái, tức là ý ở đây là đang muốn nói đến cái việc ông rất là nỗ lực để học tiếng Hy Lạp nhiều hơn hết bất cứ người nào đó, người Do Thái nào. Và see, I cannot pronounce the Greek with the sufficient exactness. Even though I learned the Vietnamese, I will never speak to the level as a native Vietnamese people. Và cũng nói rằng tôi không thể phát âm tiếng Hy Lạp một cách vô cùng chính xác được. Và ví dụ như là tôi có học tiếng Việt thì tôi cũng không thể nào nói được tiếng Việt giống như là một người bản ngữ được. And this he did with the help of assistant because his knowledge of Greek was inaccurate. Like when he translated, he had to have a help from the assistants because his knowledge of Greek was inaccurate, even though he tried so hard. Và ở phần này thì có nói là ông đã làm việc này với sự hỗ trợ, với sự giúp đỡ của người La Mã, bởi vì là kiến thức của ông về tiếng Hy Lạp chưa đủ. Thì như thế ông nói là mặc dù ông đã rất là nỗ lực để học tiếng Hy Lạp rồi, nhưng mà để có thể dịch được thì ông vẫn cần sự hỗ trợ, bởi vì cái phần kiến thức về tiếng Hy Lạp của ông là chưa đủ để làm được. So from this, we can say that the Greek was not the first language, probably. Most likely they speak the Aramaic at the time. Và từ điều này thì chúng ta có thể kết luận rằng tiếng Hy Lạp không phải là cái ngôn ngữ mẹ đẻ của những người Do Thái ở thế kỷ đầu tiên này, và tiếng mẹ đẻ của họ có thể là tiếng Aram.
It does not mean that they don't know how to speak, how to communicate in Greek. Và nó không đồng nghĩa với việc là họ không không biết cách để giao tiếp bằng tiếng Hy Lạp. You know, in Jerusalem, there are many people from the diaspora, so they could speak Greek very well. Ở tại Jerusalem thì có những người lưu vong nên là họ là những người có thể nói được tiếng Hy Lạp rất là tốt. So the people in Jerusalem should have certain ability of speaking Greek. Vậy thì những người ở tại Jerusalem họ mà hầu hết họ đều có cái khả năng nói được tiếng Hy Lạp ở một mức độ nhất định. And also the Galilee, there are many people traveling through the region, so the Galileans should know how to communicate with the Greek. Và ở tại Galilee thì có rất nhiều người đến từ các quốc gia khác, họ đi lại và họ buôn bán ở tại nơi đây, nên là như vậy ở tại Galilee cũng có khả năng là họ sẽ biết được tiếng Hy Lạp. So obviously the upper class or the educated people know how to speak Greek. Và một khả năng nữa đấy là những người thuộc cái tầng lớp trên và những người được giáo dục thì họ sẽ có thể nói được tiếng Hy Lạp. And we don't know exactly how many percentage, but there's like a saying as much as 20% of the Jewish population in Jerusalem spoke Greek. Chúng ta cũng không biết được cái con số chính xác cụ thể là bao nhiêu, nhưng có thể đưa ra một dự đoán là có khoảng 20% dân số Do Thái ở tại Jerusalem nói được tiếng Hy Lạp. See, the New Testament Bible we have is all the Greek version. Và quyển Kinh Thánh Tân Ước mà chúng ta có thì cũng có cái phiên bản tiếng Hy Lạp. And some scholars says that all of them are originally written in Greek because they well spoke Greek. Và có nhiều học giả cho rằng bản kinh thánh tiếng Hy Lạp đó là vốn dĩ được viết Kinh Thánh Tân Ước vốn dĩ được viết từ tiếng Hy Lạp bởi vì có nhiều cái từ thuộc về văn phong nói. But according to Josephus, probably that's not the reality because he, described how difficult to write in Greek. Nhưng theo như Josephus thì cái khả năng đấy lại không cao lắm bởi vì ông cho chúng ta thấy là khó khăn như thế nào để có thể viết được những cái tác phẩm hoặc là những cái quyển sách bằng tiếng Hy Lạp. So it is possible that originally it was written in Aramaic or Hebrew, and then later translated into Greek. Như vậy thì có lẽ là Kinh Thánh đã được viết ban đầu bằng tiếng Aram hoặc là tiếng Hebrew, sau đó thì được dịch sang tiếng Hy Lạp. So when we read New Testament, two things. One is like a Pharisaic interpretation, and then second, so the Jewish, the Hebrew expression might be important. Và như vậy khi chúng ta đọc Kinh Thánh Tân Ước thì có hai điều. Thứ nhất là cái cách tiếp cận theo trường phái Pharisee, và thứ hai là cái cách thông dịch tiếng Hy Lạp Do Thái, tiếng Hy Lạp của người Do Thái cũng sẽ ảnh hưởng đến bối cảnh của Kinh Thánh Tân Ước. Right. So the Pharisee is another topic, but I don't think it can finish in 20 minutes. Và người Pharisee cũng là một chủ đề mà chúng ta cũng sẽ thảo luận. Tuy nhiên tôi nghĩ là chúng ta không thể đi qua phần này trong vòng 20 phút được. So I will continue this topic next week because it covers the Pharisee, and then we're gonna deal with the actual the interpretation of the law in the New Testament. Bởi vì là chúng ta sẽ đề cập đến người Pharisee, và thứ hai nữa là chúng ta cũng sẽ đề cập đến cái cách mà thông giải Kinh Thánh Tân Ước theo cái góc độ này nữa. There are many cultural issues behind the interpretation. It's not just the Torah itself.
it deals with the interpretation. Okay. Và có rất nhiều vấn đề văn hóa liên quan đến cái việc thông giải kinh thánh. Không không chỉ là giống như vừa nãy chúng ta đã đề cập là ngũ kinh viết hoặc là ngũ kinh nặng nói, thì cái này nó có nhiều yếu tố văn hóa liên quan đến cái việc thông dịch kinh thánh hơn nữa. Okay, so the past week and this week we covered so much heavy stuff, like so much histories. Vì trong tuần trước và tuần này thì chúng ta đã đi qua rất là nhiều những cái chủ đề khá là nặng liên quan đến lịch sử. So the good news is it's nearly done. So we're finished the first difficult section. Nhưng một tin vui đấy là chúng ta đã gần xong cái phần lịch sử đấy rồi, nên là chúng ta sắp hoàn tất được cái phần khó nhằn nhất trong chương trình này. But we're going to have a new challenge coming. Nhưng mà tuy nhiên chúng ta lại có những cái thách thức mới sắp đến. And hopefully we're able to discuss like in the future, like a more it's like a openly, about the interpretation together. Và hy vọng là chúng ta sẽ có cơ hội để thảo luận với nhau một cách cởi mở hơn về các cách thông dịch trong những cái bài học sau này. Let me tell you why I ask you questions. Like why is that important? Để tôi giải thích cho các bạn vì sao tôi lại đặt những câu hỏi tại sao điều này quan trọng. So remember, I am a scientist and that's my background. Bởi vì là bối cảnh của tôi, xuất phát của tôi là nhà khoa học. So my study starts from the question. Và cái việc nghiên cứu của tôi xuất phát từ những câu hỏi. I just read a verse and then all of a sudden I raise a question. Why is that? Khi mà tôi cứ đọc kinh thánh thì tự nhiên tôi lại đặt câu hỏi tại sao lại thế nhỉ? Sometimes like you may ask like why do you ask such a question? Giống như là tôi nghĩ có lẽ thỉnh thoảng các bạn cũng đặt ra câu hỏi là tại sao người này lại đặt cái câu hỏi như thế nhỉ? So before I told you like when the Sadducees says there's no angel, what does that mean? That was my question. Và như vừa nãy khi mà tôi hỏi các bạn về khi người Sadducee họ nói rằng họ không tin có thiên sứ thì họ có hàm ý gì? Để chính là cái câu hỏi của tôi. Actually, whenever I read a Bible, pretty much every verse I have a question. Và gần như là khi tôi đọc kinh thánh thì tôi bắt gặp câu kinh thánh nào tôi cũng thấy mình có những cái câu hỏi nó nảy lên. But that question lead to the study. Nhưng mà những câu hỏi đó để dẫn đến sự nghiên cứu. And that study lead to the understanding. Và nghiên cứu dẫn đến sự thấu hiểu. But if you don't have a questions, you don't study either. Nhưng nếu như chúng ta không có câu hỏi thì chúng ta sẽ không nghiên cứu được. So I think it is important to ask a questions. Nên là so tôi nghĩ that will be one of my training. Nhưng tôi nghĩ việc đặt ra những câu hỏi cũng là một điều quan trọng và nó cũng là một phần trong cái trong cái chương trình huấn luyện của tôi. So this is like I've just introduced my method, like how I started a question, how I come up with the resources, and then how I come up with the interpretations. Như vậy thì tôi đã giới thiệu với các bạn về cách tiếp cận của tôi, làm thế nào để tôi nghiên cứu những câu hỏi, làm thế nào để tôi tìm được những cái nguồn tài liệu, làm thế nào để tôi có thể đạt đến những cái sự thấu hiểu. Again, my way is not the best way. My way is not the only way. Và chắc chắn là cách của tôi sẽ không phải là cách tốt nhất và cách của tôi sẽ không phải là cách duy nhất.
I want you to develop your own way, and hopefully from this class, you will find your way. Và tôi rất mong là các bạn sẽ phát triển và sẽ tìm ra và phát triển được cái cách thức của chính mình. Và tôi hy vọng qua cái lớp học này thì sẽ giúp các bạn làm được điều đó. So until today, it's mostly like a historical background. From next week, we're gonna work on the actual verses. Và đến ngày hôm nay thì chúng ta gần như đã hoàn tất những phần liên quan đến bối cảnh lịch sử, và bắt đầu từ tuần sau thì chúng ta sẽ đi kỹ hơn vào các câu kinh thánh. And then you will be able to develop your own lecture material. Và khi đó thì các bạn sẽ có thể phát triển cái bài giảng riêng của mình. So I think you can practice like certain questions in your way. Và tôi nghĩ là các bạn có thể đặt ra những cái câu hỏi riêng cho mình theo và nghiên cứu theo cách của riêng mình. Okay, that's for today. And then any questions? Và đó là tất cả nội dung của buổi học ngày hôm nay. Mọi người có câu hỏi nào không ạ? Elisa, got a question? Yes, I do have a question, but not from the study today because I need to review. But I do have some questions from the last week. Okay. Yes, thank you. My first questions was before returning to the time of doing Excel. Yeah. So the king of person, and after the time, the king of the Babylon, he imprisoned Jehoiakim. He allowed Jehoiakim to come to his table and eat with him. So what is his purpose? I am wondering why. See, like the eating at the king's table is sort of the expression. That does not mean then the actually the king, the captive king sit next to the Persian king, okay, on the same table. That expression simply says that they will get same quality of the food, of the same quality of the food that the Persian king gets. Yeah. So basically, like the Persian, Mai, you wanna interpret first? Câu hỏi của chị Elisa là khi mà trong cái thời kỳ lưu đày, khi mà vua Babylon đã bắt và bỏ tù Jehoiakim, nhưng mà sau đó thì vua Ba Tư tức là một vị vua khác đã thả tự do và mời Jehoiakim ăn cùng bàn, thì ý định của cái vị vua này là gì? Thì giáo sư có nói là ăn cùng bàn với vua nó có nhiều hàm ý, nó không hẳn sẽ có một cái nghĩa đen là ngồi cạnh vua hay là ngồi trực tiếp cùng cái bàn ăn đấy với vua, mà là được hưởng những cái đồ ăn nó chất lượng tương đương như là các vị khách của vua. We can continue. So for the meaning of Babylon king here, he treating well with Israel kings. Is any other But reason? that's not the only Israel king. Actually, he released all the captive, and then he treat them quite well, because first they capture them as a sort of a captive to prevent any revolt, but the time goes, and then the empire was okay, so now they just release. He does not need to worry about those revolt anymore, so they just treat it gently. But from the Bible perspective, they only talk about Israel. See. And I am wondering, why did the Babylon and for they changed the name of Israelite kings?
from Jehoiada, they changed to Yeah. yeah. Why did they change their name? Well, I mean, in the history, I mean, that happened quite often actually. When they conquered a new territory, they just rename it, like, either city or even the king, into their style, and sort of, so I don't think there is any like the special the meaning that was the one, kind of custom thing they did in the past. Maybe I will check your file, because when I were checking for the name Jehoiakim, it is relating to the Greek languages. Yeah. Oh, I mean, no, that was the Jehoiakim is like in the other books. It says Yeah. Draconia or Ah, even Konya, because that was the sort of the I don't know whether that was a nickname, but even like the same person, sometimes they have a different name. Okay, so in the Kings, it says Jehoiakim, but in the Chronicles, it's just Draconia. Okay, so what was the real name? We don't know, yeah. but simply the same name, same person, but it just described in the different pronunciations. Sometimes one is official name, one is like I say, shorter name, or it's sort of, in the family they use it's like a different style. I mean, we don't know, but simply it shows a different version. Yeah, I know that. And my second question was the returning from the exile was leading by Nehemiah and Ezra. Yes, no, by Zerubbabel and Nehemiah, and you gave us the map with the two different way. Zerubbabel for crossing the April the river, and Nehemiah is another way. Why? I am wondering just why do they make the different ways? Why not go the same way for more convenience and easy? Yeah. So actually, that is all estimate. I mean, to be honest, it's Yeah. not easy to know exactly where. Even there are two rivers, right? The Yeah. Euphrates and the Tigris, the big river. Actually, in like 3,000 years ago, or even 2,000 years ago, what was the shape? You know, the two big river is the current days, the river, but even back to the Jesus time, we're not so sure it was exactly the same, or at the time was a little different, Yeah. or they have other sort of a branch of the river. It's not absolutely clear, but uh, the based on the certain record, sometimes like there is the city is named or something like that, then they can just draw maybe this way and maybe that way, but we cannot know exactly, they took this way or they took that way. I mean, that is all estimate. Yeah. Thank you. That I mean, I may be wrong, but that's my understanding. Yeah. Thank you. I take it. So yeah, and for one another questions of I was uh for for your uh for your for your material sources. Beside the Bible, you gave the books of Maccabee, and just now for another book of name Boss.
What are those books, please? I Oh, don't. I, that is called the Apocrypha. It's ah, like that is the Jewish literature, during the Second Temple period. Okay, and then some of them, contain the historical information. And so in case of the like a Roman Catholic, or the Orthodox, the other, like you know they like a Coptic, the Russian Orthodox, they accepted some of them as a sort of their Bible, and then it's called the Apocrypha. Okay, but for the Protestants, we don't include it a part of the canon. Okay, so yeah, if you go to Roman Catholic, if you go their Bible, yeah. at the end of the book, you will see those the Apocrypha. Oh, Okay, but can we don't. can But you? because although it contains some historical material, the Protestants' perspective, we don't believe at the same level as other canon. Okay. Oh, yeah, So, however, it is important resource to understand the mind of the Jewish people at the time, what they think or what happened at the time, as a sort of historical document or cultural documents. yeah. See, can you help me type name of book so later I can make sure I understand the name of the book? Well, that is actually part of the first lecture. I'll show you. Yeah, I'll show you the slide itself. thank you. And So oops. Here. Dạ, em có ý kiến á, cháu có ý Here. kiến. Dạ vâng, thì em thì không có câu hỏi, nhưng mà em có một cái điều, đó là cảm ơn giáo sư, vì theo như bài học lần trước thì cái cách tiếp cận của em đã chuẩn bị cái tâm lý để học cái chương trình này nó khác, nên là bài học buổi trước thì em có nhiều cái điều mà nó cảm thấy nó bỡ ngỡ và hơi nặng. Tuy nhiên thì cái bài học hôm nay thì đã cảm thấy kết nối hơn, nên là cảm ơn giáo sư rất nhiều vì những bài học ngày hôm nay. Em thì không có câu hỏi gì cả. Mời Mai Dình hộ. I do not have any question, but I have something that I want to share that is about my thoughts and feeling. After the first lesson, I just prepare myself because the knowledge is really difficult and hard to absorb, and so I prepare with that. Like with that understanding before I start the lesson today. But after what we learned today, I see that the knowledge is much more easier to understand. And thank you so much for helping me to understand about the background. And I think that um, I think that maybe the knowledge in the few lecture afterward might be more might be easier to understand. And I just want to I say hope thank so you. too. And the Greek Orthodox accepted these books, in the Russian Orthodox. So I covered say the first Maccabee, and then the some there's no Sum of Solomon, but we're gonna talk about many other books in later lecture too.
Đây là cái slide này là như hôm trước buổi họp trước chúng ta cũng đã đề cập, đây là những cái kinh nguyên tắc, tức là nó không phải là tức là một số cái trường phái khác thì họ chấp nhận một vài cái sách này là họ chấp nhận nó là một phần trong kinh thánh của họ, nhưng mà góc độ của Cơ đốc nhân thì chúng ta không chấp nhận những cái sách này là một phần của kinh thánh. Nhưng tuy nhiên cái việc mà tôi đưa vào trong quá trình trong quá trình học hay quá trình nghiên cứu, bởi vì là những cái sách này nó có chứa những cái thông tin lịch sử nên có thể sử dụng để hiểu những cái điều gì đang xảy ra, rồi cách mà con người thời điểm đấy họ suy nghĩ như thế nào, tức là một cái tài liệu tham khảo theo góc độ lịch sử và văn hóa, chứ sẽ không không phải ở góc độ là một quyển kinh thánh. Thì những sách mà chúng ta có đề cập ví dụ như là hôm trước và hôm nay có đề cập đến Maccabi, hoặc là cái sách là Thi Thiên của Salomon. Ngoài ra thì một số sách khác chúng ta cũng sẽ đề cập đến trong những cái buổi học tới nữa. Well, actually, I have one question for the thought. Okay, how would you picture, like I say, Apostle Paul write a letter? When he write a letter, like how did he write a letter? How do you picture? Like he's sitting on the table or what? I mean, what is your picture? Tôi có một câu hỏi để chúng ta có thể suy nghĩ, đấy là chúng ta hình dung khi mà sứ đồ Phaolô viết kinh thánh hoặc là viết các sách viết thư như thế nào. Sứ đồ Phaolô sẽ ngồi trên bàn làm việc để viết, hay là tức là chúng ta có cái hình ảnh gì hiện ra ở trong đầu? How often do you think the Paul write? How often do you think the Paul writes? Chúng ta nghĩ là Phaolô viết thường xuyên, cái mức độ thường xuyên mà ông viết như thế nào? One person shared that maybe Paul writes the letters in the prison. In the prison. Yeah, like sat in the prison and then wrote some letters. Okay. So, question: did he write on the paper? Câu hỏi tiếp là Phaolô có viết trên giấy không? Theo em thì là Paulo viết trên gần như là mọi chất liệu, và nó giống như là một cái sự ghi chép mà bất chợt nào đấy. I guess that Paul wrote in every kind of materials, like he took any chances that he can write, so that he produced some letters. But does he have paper then? Yeah, thời đó thì đã có giấy chưa ạ? I mean, for us, it is very easy to get the paper. Đối với chúng ta thì việc có được một tờ giấy rất là dễ, đúng không? How about Apostle Paul? Nhưng mà sứ đồ Phaolô thì sao? Đối với sứ đồ Phaolô thì sao? Theo em thì là viết trên da của con dê. Actually, I think that at that time they wrote on the leather. Well, the leather is heavy. Chất liệu da lại rất là nặng. So it's not easy to carry many leathers. Nên là sẽ không dễ để mang nhiều cái cuộn da như thế. What about pen? Còn bút thì sao? What about ink? Mực nữa, còn mực nữa. I'm thinking like he's writing letter by blood is what movie I have seen.
Nghĩ là viết bằng máu như là tôi đã xem trong một bộ phim. You know, in our culture, the writing is very easy. Máu cũng không có nhiều để viết. Trong thời đại của chúng ta thì cái việc viết mình hình dung rất là dễ dàng. See, in our culture, the writing is easy. Paper is everywhere, pen is everywhere. Bởi vì là giấy và bút thì chúng ta có ở khắp mọi nơi. But the first century, the papyrus is very, you know, it's not a cheap item. It's not easy to get. Nhưng mà trong cái thế kỷ đầu tiên thì những cái chất liệu dùng để viết được nó không có dễ để có, và nó cũng không có rẻ để mua. So we can write every day very easily, but in ancient time, writing is not easy thing. Nên là ngày nay chúng ta có thể viết mọi lúc mọi nơi, nhưng mà cái ngày đó, ngày xưa thì cái việc viết không phải là một công việc dễ dàng. I don't know how many times actually normal people can write during the year, how many days. Tôi suy nghĩ không biết là đối với một người bình thường thì không biết họ viết mấy lần trong một năm. So actually you can practice, like if you are the right hand person, grab your pen with the left hand. Nên tôi nghĩ chúng ta có thể luyện tập, nếu như mà chúng ta thuận tay phải thì có thể tập viết bằng tay trái. Or if you can use both hands, just grab the pen with your mouth. Hay là nếu chúng ta đã thành thạo viết bằng cả hai tay đều được rồi thì có thể tập viết bằng miệng, kẹp bút vào miệng và viết chẳng hạn. And then write the Genesis chapter 1 and 1. Và sau đó nó sẽ viết Sáng Thế Ký chương 1 câu 1. See, for writing is not easy thing for the first century people. Điều đó để chúng ta hiểu là cái việc viết không phải là một điều bình thường hay là một điều đơn giản đối với những người ở thế kỷ thứ nhất sau công nguyên. You know, they can read without problem, but the writing is a completely different story. Họ có thể đọc mà không gặp vấn đề gì, nhưng mà viết lại là một cái câu chuyện hoàn toàn khác. So there were the scribe, professional scribe at the time. They are writing for you. Nên là cái thời điểm đấy có một cái thuật ngữ gọi là những chuyên gia kinh luật, thì họ là những người sẽ viết, tức là họ chuyên về việc viết và họ sẽ viết hộ bạn. See, that's another background of you know, how they write it, you know, the Bible. Và đấy là một cái yếu tố nữa về bối cảnh mà Kinh Thánh được viết ra. Okay.